Cô gái này có vẻ ngoài xinh đẹp tươi mới, đặc biệt cô còn có khả năng nói chuyện với thực vật. Từ lúc dậy thì vẻ bề ngoài của La Khê càng thêm cuốn hút khiến bao chàng trai say đắm. Năng lượng tích cực của La Khê còn giúp Trương Mẫn chữa được căn bệnh tiền đình của mình. Cứ tưởng rằng họ là một đôi nhưng sự xuất hiện của Đào Luân đã khiến Trương Mẫn tức nổ đom đóm mắt. Đào Luân là thanh mai trúc mã thủ nhỏ của La Khê. Hai chàng trai tử tế này ai sẽ là người chiếm được trái tim của La Khê đây? Trương Mẫn đang thong dong ngắm nhìn phong cảnh trên con xe mui trần đắt đỏ của mình. Cùng trên cung đường đó La Khê cũng đang đi chill chill trên chiếc xe đạp. Bất ngờ có một sự cố, xe đạp của La Khê bỗng dưng bị tuột xích. Trương Mẫn mất tay lái, suýt nữa thì đâm về phía cô, may thì né kịp. Suýt chút nữa La Khê đã được một vé tham quan địa ngục. Bởi vì phanh quá gấp nên chiếc xe của Trương Mẫn đã chớt máy không thể khởi động được nữa. Loay hoay một hồi lâu cuối cùng vẫn là phải gọi cứu hộ đến giúp. La Khê cảm thấy có lỗi nên đã tiến lại gần hỏi thăm. Ấy vậy mà lại làm anh bị thương. Trương Mẫn thấy La Khê như sao chổi của cuộc đời mình nên đã đuổi cô tránh xa mình ra một chút. La Khê cũng vẫn chưa buông tha, ở bên cạnh nói nhiều đến mức Trương Mẫn nhức hết cả đầu. Trương Mẫn ban nãy vô tình bị chảy máu, La Khê dĩ nhiên là không thể đứng nhìn không được. Cô cầm lấy tay Trương Mẫn hỏi thăm xem anh có bị làm sao không. Nếu không phải tài xế của Trương Mẫn đến thì có lẽ hai người còn nắm tay nhau dài dài. Trương Mẫn lấy bức tranh của cô gái để cô phải chịu trách nhiệm với chiếc xe của mình. Thì ra là Trương Mẫn đang trên đường về căn nhà mà bao lâu nay xa cách. Anh ngắm nhìn mọi thứ trong nhà đều cảm thấy vô cùng lạ lẫm. Bức ảnh to đùng trên tường kia là ai thế nhỉ, sao anh không có một chút ký ức nào? Đến cả căn phòng ngủ quen thuộc của mình mà anh cũng quên vị trí của nó nằm ở đâu. Hôm nay Trương Mẫn gọi luật sư đến bàn giao tài sản của ông anh để lại. Nhưng lúc này anh mới biết mình không phải là đứa cháu duy nhất của ông nội. Trương Mẫn tò mò về thân phận đứa cháu đó. Đúng lúc này La Khê vừa giải quyết xong chiếc xe đến nơi đã chửi Trương Mẫn xối xả. Chính bởi vì anh mà cô mới đến trễ như này. Thì ra anh đang trốn ở đây. La Khê đang định lên giọng chửi bới thì bị luật sư chặn lại. Vị luật sư giới thiệu anh là cháu trai của ông Ngô. La Khê được ông Ngô giao cho quyền thừa kế lại căn nhà. Ban đầu cô định từ chối vì không muốn mang ơn ông Ngô, nhưng về sau vì sự đố kỵ với Trương Mẫn. Hơn nữa anh còn định bán đi căn nhà có vườn nho mà ông Ngô thích nhất. La Khê nhanh chóng quay xe không đồng ý với ý kiến của anh. Sau đó đứng dậy còn mắng Trương Mẫn một câu rồi bỏ đi. La Khê chạy ra ngoài ngắm vuốt cây nho yêu quý của ông. Dù đã được Trương Mẫn cho người đi năn nỉ gãy cả lưỡi nhưng cô vẫn là không đồng ý. La Khê thấy hai người kéo ra thì đứng phắt dậy. Trước khi đi còn không quên tặng cho anh một ánh mắt nhìn đầy ân tình. Anh Trương Mẫn đi tới uy hiếp anh tài xế phải ra thuyết phục La Khê. Nếu không thì tự tìm cách sửa chữa cho sai lầm của mình đi thì hơn. Kể từ khi đó Trương Mẫn vẫn luôn đeo bám theo La Khê. Bất kể là cô đi đâu anh cũng đều chạy theo để tìm cơ hội thuyết phục. Sau đó La Khê vừa ra về thì anh lại lái xe bám đuôi theo sau cô. Bất ngờ Trương Mẫn nhìn thấy chiếc chìa khóa của La Khê đánh rơi. Sau khi anh rời đi, La Khê đang trốn sau cánh cửa đi ra thì phát hiện mình bị mất chiếc chìa khóa của ông Ngô tặng cô, lập tức đi tìm quanh nhà. Loanh quanh một hồi thì cũng tới hầm rượu. Trương Mẫn đứng phía xa xa giơ chiếc chìa khóa cố ý cho La Khê nhìn thấy. Anh đưa ra một điều kiện, nếu như cô ký vào bản hợp đồng thì anh mới trả lại. Dĩ nhiên là La Khê nào có đồng ý, thế là hai người giằng co nhau một hồi. Bất cẩn cô đẩy Trương Mẫn vào trong thùng rượu. Gây ra chuyện xong thì quay người bỏ chạy. Trương Mẫn cho người đi tìm La Khê khắp căn nhà nhưng vẫn không tìm thấy. Đến đêm Trương Mẫn lẻn vào phòng của La Khê xem cô có quay về chưa. Anh tò mò đi đến chỗ bức tranh của La Khê xem có gì. La Khê lúc này đang trốn dưới gầm giường, suýt nữa thì bị bắt gặp. May mà cuộc điện thoại của bố Trương Mẫn đã cứu cô một mạng. Bố Trương Mẫn chửi anh sao giờ này mà vẫn chưa lấy được hợp đồng thừa kế về đây. Bị bố chửi ấm ức quá, anh lên giường nằm chill chill một tí thì ngủ quên mất tiêu. La Khê tỉnh dậy chui ra khỏi giường chửi mắng Trương Mẫn đang ngủ say, thấy anh gặp ác mộng. La Khê định nhân cơ hội này lấy lại chìa khóa trong tay anh thì lại bị anh giật lại. Anh bắt cô ký vào hợp đồng thì bị mắng không có lương tâm. Anh tức giận đi xuống nhà La Khê đuổi theo muốn thuyết phục anh nghĩ lại. Anh không chịu nghe thì cô mắng anh thậm tệ, quyết không bán cho anh. Trương Mẫn đuổi La Khê ra ngoài nhưng cô đâu có chịu. Chẳng còn cách nào khác, anh đành cởi áo ra để La Khê thấy nhục mà rút lui. La Khê ra ngoài thì gặp Đào Luân vừa ở cửa, cô vui mừng chạy ra ôm anh khiến hai anh đứng trên ghen tị. Trương Mẫn đi xuống tức giận nói sẽ không cho Đào Luân ở lại nhà mình. Ở ngoài sân nhà Trương Mẫn mắng La Khê một trận vì cô dẫn bạn trai đến. Cô tức giận bỏ đi với Đào Luân thì Trương Mẫn không cho cô đi. Sau đó La Khê ngồi ăn với Đào Luân, cô đang nói xấu về Trương Mẫn cho anh Đào Luân nghe thì anh đã xuất hiện ở phía sau rồi. Cả hai vừa mới gặp lại nhau thì đã chửi nhau té khói khiến cho Đào Luân nhức hết cả cái đầu. Đào Luân đi vệ sinh ra kéo La Khê chạy theo mình, bỏ lại Trương Mẫn chịu trận. Bởi vì ban nãy anh vừa mới trêu mấy anh Tây Ba Lô, giờ người ta đang tới trả miếng. Trương Mẫn đang ngơ ngác không hiểu gì thì La Khê chạy tới kéo anh chạy đi. Ba người kéo tay nhau chạy một mạch lên xe buýt để cắt đuôi mấy kẻ bám theo. Trương Mẫn vừa về nhà đã có người đợi sẵn cửa. Anh tài xế hỏi anh xem sao lại về muộn thế này. Trương Mẫn nói cũng vì hai cái người này gây rắc rối nên mới về nhà muộn thế. La Khê xin cho Đào Luân vào nhà nhưng Trương Mẫn không đồng ý, thế là hai người cãi nhau một phen. Hai người lại cãi nhau rồi giận dỗi đi vào nhà. Bỏ Đào Luân đứng đó với anh tài xế, hai anh cười gượng gạo rồi bắt tay làm quen. Anh tài xế còn giao ai tự nhận mình là chủ tịch nữa làm Đào Luân xoắn vó. La Khê cùng Đào Luân nhìn ảnh ông Ngô trong phòng. Cô rủ anh ấy đi thăm mộ ông Ngô thì thấy Trương Mẫn đứng ở bên nên cô cũng rủ anh đi.
Anh từ chối thì cô nói vọng theo rằng anh không có dũng khí đi giải thích với ông. Vì sao lại làm trái di nguyện của ông? Buổi tối đó Trương Mẫn đau đầu ngồi nghe anh tài xế nói về vụ việc ở công ty của anh. Anh ta nhắc thêm Trương Mẫn về chuyện thừa kế tài sản của ông mình lâu quá khiến bố anh không hài lòng. Anh liền cho tài xế giải quyết vấn đề ở công ty trước đã rồi chuyện thừa kế anh sẽ tự lo liệu. Sáng hôm sau ba người lại đến thăm ông Ngô. Sau khi La Khê rời đi Trương Mẫn mới một mình đứng đó. Anh thú nhận với ông mình vì bất đắc dĩ nên mới phải bán ngôi nhà và chấp nhận sẽ chịu mọi trừng phạt nếu có. La Khê nghe xong cũng rất buồn. Khi trở về La Khê liền đồng ý ký bản hợp đồng nhượng tài sản cho Trương Mẫn, nhưng với điều kiện không được bán trong 1 năm. Vào phòng anh thuyết phục bố mình làm theo điều kiện của La Khê. Sau đó La Khê mời anh ăn tối với mọi người nhưng anh tài xế từ chối luôn hộ anh. Đã vậy lại còn xuống ăn hộ phần của anh làm anh chỉ có thể ăn táo thay cơm. Lúc sau anh mang bức tranh của La Khê xuống trả lại cô cũng gọi anh vào ăn cùng. Anh tài xế xe mình còn oai phong kéo anh ngồi xuống rồi dở giọng chủ tịch ra gọi Trương Mẫn là thư ký Trương. Sau khi anh cất lời thì anh tài xế liền tỉnh mộng. Sáng hôm sau Trương Mẫn cùng La Khê chuẩn bị ký hợp đồng thừa kế. Anh luật sư lo ngại vì tin đồn anh Trương Mẫn là con nuôi nên anh ta muốn xác nhận lại một lần. Vì ông Ngô nói ngày xưa anh có vết bỏng sau lưng nên anh ta muốn kiểm tra. Vào trong phòng Trương Mẫn cởi áo cho anh luật sư xác nhận. Sau đó La Khê ký hợp đồng chuyển nhượng. Bất ngờ ở bên ngoài có một đám người đi đến tự xưng là nhân viên do bố Trương Mẫn phái tới. Anh liền gọi điện cho ông ngay lập tức để xác nhận. Ở trong nhà đám người nói công ty nói sẽ mở luôn dự án bất động sản ở đây. La Khê trách Trương Mẫn đã lừa dối cô và còn lợi dụng sự cảm thông của mình. La Khê liền xé bản hợp đồng vừa mới ký, Trương Mẫn liền tức giận đè cô ra ghế. Đám người áo đen thì nói trong hôm nay sẽ lập tức dỡ bỏ căn nhà và trang trại cùng với gốc nho ở ngoài. La Khê nghe vậy thì lập tức chạy ra ngăn đám công nhân lại. Tên lùn áo đen đi tới bắt anh công nhân chặt cây mà cô đứng chắn không cho. Hắn liền lấy cái cưa phang về phía La Khê. Bất ngờ Trương Mẫn lấy tay đỡ lại cứu La Khê một mạng. Trong bệnh viện cô đi đến hỏi anh lý do anh cứu mình là vì giữ đúng lời hứa với cô. Anh liền nói vì mình không muốn bị cô lôi vào phiền phức thêm nữa, nên mới cứu cô và nhờ cô mua cho mình chai nước. Ra ngoài cô hết tiền nên lấy ví của Trương Mẫn ra mua nước thì thấy một bức ảnh không mặt trông có hơi ghê rợn. Sau đó cô quay về thì thấy Trương Mẫn đang nghe điện thoại ở sau cánh cửa. Cô áp tai vào nghe lén thì ra lý do anh bán ngôi nhà là vì để có tiền rót vào dự án ở Dubai. Từ đó giúp giữ lại công việc cho hàng nghìn người trước nguy cơ bị bố anh cắt giảm. La Khê khó hiểu ngồi trước mộ ông Ngô, cô nghi hoặc về Trương Mẫn vì anh chả giống với lời ông từng nói, cô không thể hiểu lý do tại sao. Buổi tối Đào Luân và La Khê nằm ở ngoài vừa ngắm sao vừa uống rượu. Đến khi cô say quá anh cõng cô về phòng. Vì sắp phải chia xa La Khê nên anh lưu luyến không muốn chia xa. Vừa định hôn trộm lên môi cô thì anh suy nghĩ lại. Anh thấy mình hơi biến thái nên chỉ hôn lên trán La Khê. Khi rời đi thì anh phát hiện ra có rất nhiều ngôi sao được phát quang trong căn phòng. Nó dẫn đến một chiếc hòm chứa một hộp sắt cũ bị khóa. Anh chợt nhớ chiếc khóa của La Khê vừa nãy. Không ngờ là mở ra được nhưng bên trong lại chỉ có mấy món đồ chơi cũ kỹ. Ở bên này Trương Mẫn bị tên tài xế láo xược đến xin ngủ nhờ rồi chiếm luôn cái giường của anh. Anh đi ra ngoài uống nước thì bất ngờ thấy La Khê xe mèm ngồi ở bếp. Cô mắng anh là đồ cứng đầu rồi còn mắng anh là đồ ăn trộm. Anh liền đỡ cô dậy thì cô tiến sát lại anh như muốn hôn mình. Hóa ra cô phát hiện ngôi sao mà Thông Thông đã khắc lên cười hạnh phúc. Cơ mà miệng thối quá làm anh tí thì ngất. Sau đó cô dẫn anh lên phòng xem một cái nữa mà Thông Thông đã khắc ở phòng. Sau đó cô viết một tờ giấy quyết định sẽ từ bỏ quyền thừa kế vô điều kiện. Sau đó lôi anh xuống gầm giường xem một ngôi sao nữa. Cô nói sẽ luôn nhớ về Thông Thông thay anh và ông Ngô. Rồi nói anh quên đi nơi này cùng cô và Thông Thông thì mọi chuyện anh làm mới tốt lên được. Trương Mẫn lại cứ im lặng ngắm nhìn vẻ đẹp của cô gái ngốc nghếch này mãi không thôi. Buổi sáng La Khê tỉnh dậy bất ngờ thấy Trương Mẫn ngồi ở giường cô. Cuối cùng cũng đồng ý nhượng lại tài sản cho Trương Mẫn. Cả hai ở trong phòng thì Đào Luân bất ngờ đi vào. Anh ngỡ ngàng nhìn thấy cảnh tượng cả hai chung giường liền nghi hoặc hỏi Trương Mẫn. Anh cũng không vừa liền cà khịa ngay Đào Luân làm anh ta cay cú. Trả lại chiếc hộp cho Trương Mẫn và chìa khóa cho La Khê và rời đi. Cô muốn đuổi theo Đào Luân thì bị Trương Mẫn ngăn cản. Lúc sau cô vẫn đi xuống giải thích với Đào Luân. Trương Mẫn ở trong phòng nhìn chiếc ô tô đồ chơi thì lại nhớ về quá khứ của mình. Hôm sau La Khê treo bức tranh cuối của cô lên triển lãm xong thì ôm Đào Luân ăn mừng rồi cô chạy đi tìm giáo sư. Trương Mẫn đi tới cà khịa rồi đấu võ mồm với Đào Luân một trận. Trương Mẫn trách với Đào Luân rằng La Khê là người lợi dụng chăm sóc ông Ngô cuối đời để chiếm đoạt tài sản sau đó rời đi. Ở ngoài trường Trương Mẫn cùng anh tài xế đợi La Khê ra ký hợp đồng lại còn chuẩn bị tiền phòng trước nữa. La Khê đi đến chuẩn bị ký hợp đồng thì đột nhiên nhà cô gọi đến nói anh trai bị nợ tiền. Cô liền vay Trương Mẫn 500.000 tệ để cứu anh trai. Trương Mẫn vui mừng vì lời mình nói quá đúng, anh trách cô sau tất cả những điều cô làm. Cuối cùng cũng là để chiếm đoạt tài sản của ông Ngô, cô liền cho anh ăn ngay cái tát làm anh tài xế vạ lây. Rồi cô dứt khoát ký vào hợp đồng sau đó bỏ đi. Anh liền gọi cô lại để đưa tiền cho cô tiến lại phía anh rồi xé luôn phong bì và ném vào cái mặt anh. Sau đó cô vào trong thu tranh của mình rồi lập tức muốn về nước. Đào Luân liền cản cô rồi nói sẽ cho cô vay 100.000 trước nhưng phải hoàn thành bài tốt nghiệp. Hôm sau cô buồn bã ngồi bên cây nho Thông Thông. Cô chăm nó lần cuối rồi buồn bã nói lời chia tay với nó. Sau đó cô từ biệt ông bà quản gia và cùng Đào Luân về nước. Buổi chiều anh tài xế điều tra ra và báo cho Trương Mẫn biết chân tướng sự việc La Khê mượn tiền.
Anh biết được sự thật liền đi tìm La Khê thì ông quản gia nói cô đã đặt vé máy bay mất rồi. Anh vội vàng lái xe đuổi tới sân bay, giữa đường thì hết xăng nên đành chịu thua. Chỉ ngồi đó nhìn chiếc máy bay bay ngang đầu. Trên máy bay La Khê đang nói chuyện vui vẻ với Đào Luân thì bất ngờ nhìn thấy Trương Mẫn trên báo làm cho cô bỗng trở nên buồn bã. Ở bên này Trương Mẫn đứng trước gốc nho, trên tay cầm chiếc kẹp tóc muốn tặng La Khê. Anh nhớ lại kỷ niệm cùng La Khê khi cô còn ở đây mà trở nên trầm tư. La Khê trở về nhà gặp anh cả của mình, sau đó cô vào nhà thấy ngổn ngang đồ đạc. Cô gọi anh cả vào nhà, cả ba anh ngồi nghe La Khê chất vấn lý do vay nặng lãi. Hóa ra hai anh là vì gái mà đầu tư cuối cùng đã mất trắng. Đã vậy còn nói đỡ cho cô gái đã lừa hai anh, làm La Khê tức giận đuổi hai anh đi khỏi nhà, bắt hai anh đi đòi lại tiền được mới thôi. Cũng may có Đào Luân nói giúp hai anh nên cô bất lực đồng ý. Hôm sau La Khê gọi điện hỏi thăm ông bà quản gia và Thông Thông thì cô bé Bánh Bao gọi cô ra ngoài, cho cô mượn hết tiền tiết kiệm của mình để giúp bố nhà và chú ba. Sau đó La Khê hỏi Bánh Bao thông tin về cô bạn Dương Lâm đã lừa tiền hai anh trai mình. Sau đó cô đến tìm Dương Lâm, cô ta định bỏ chạy thì bị La Khê dí theo đòi tiền. Cô ta liền giải thích vì bị công ty nợ lương nên mới phải lừa anh trai cô. Sau đó cô ta dẫn La Khê cải trang để vào đến công ty Từ Hải. Ở đây cô bất ngờ gặp lại Trương Mẫn đã về nước. Trong khách sạn Từ Hải, Trương Mẫn đi qua La Khê đang đóng giả, bỗng nhiên có một cảm giác rất quen thuộc với người vừa đi qua. Anh cũng không nghĩ nhiều vì ở khách sạn đang có đứa trẻ mất tích. Trong thang máy anh đang trách mắng anh tài xế vì việc tìm kiếm vẫn chưa có kết quả. Trong phòng an ninh, Trương Mẫn đang ngồi xem lại camera an ninh trong khách sạn. Anh chợt chú ý đến người đang hóa trang trong video mà có chút nghi ngờ. Ở trong căn phòng, Luna và những người hóa trang đang múa như mấy con loang quang để chào đón Trương Mẫn về nước. Sau đó thấy người mặc đồ hóa trang chạy ra ngoài, anh nghi ngờ liền đuổi theo sau. Đến căn phòng của La Khê đang trốn, anh định mở cửa vào thì ông chủ tịch đi tới trách Trương Mẫn không chịu cưới Luna, và đến việc lấy trang trại rượu ở bên Pháp cũng không xong. La Khê ở bên trong nghe hết cũng thấy cảm thán thay cho Trương Mẫn. Ở đồn cảnh sát, Đào Luân đang làm thủ tục tìm bố mẹ ruột của mình. Cô cảnh sát nói xác suất tìm lại bố mẹ ruột chỉ 1%, anh buồn bã báo với mẹ nuôi của mình. Bà cũng an ủi động viên anh tiếp tục tìm kiếm dù cho có không tìm được. Ở trong khách sạn, La Khê đi vào thang máy thì Trương Mẫn xuất hiện làm La Khê bất lực. Đã trốn kỹ vậy mà vẫn bị phát hiện. Anh xin lỗi cô vì đã hiểu lầm cô ở bên Pháp. Dù khi cô về anh đã hỏi ông bà quản gia về địa chỉ của cô để tới xin lỗi, nhưng hai ông bà nhất quyết không cho. Hôm nay gặp lại anh mới có thể xin lỗi cô. La Khê cũng không để ý đến chuyện đó nữa nên cũng tha lỗi cho anh. Sau đó cô xuống tầng 1 lấy quần áo của mình thì Lễ Tân nói Dương Lâm đã lấy đi mất. Cô thất vọng định cứ vậy rời đi, nhưng Trương Mẫn lại nói để anh đưa cô đi. Trên con Audi anh nói có thể quay về Pháp hoặc có thể bên cạnh anh. Vì bệnh đau đầu của anh rất nặng nhưng khi ở bên cô thì anh lại cảm thấy vẫn yên bình. Cô nghe xong thì bất ngờ liền nghĩ anh không chỉ bị bệnh mà còn biến thái. Anh nói sẽ cho cô một công việc mà không phải làm gì, chỉ cần đi bên cạnh anh thì anh sẽ trả hết nợ của anh trai cô cho cô. Cô tức giận liền đòi dừng xe vì thằng đàn ông trước mặt chỉ mở mồm ra là tiền với giao dịch. Xuống xe cô còn không quên ngó đầu vào mắng Trương Mẫn biến thái. Anh liền đuổi theo túm đầu cô vào xe. Khi trở về nhà anh vẫn bám giết cô để thuyết phục La Khê bên cạnh mình. Cô không chịu còn mắng anh hãy tránh xa cô ra. Anh cả của cô đứng cạnh thấy vậy liền cảnh cáo anh tránh xa em gái mình và dùng vòi nước xịt ướt hết người anh. Sau đó vào trong nhà, thái độ của anh cả lại quay xe 180 độ. Khi biết Trương Mẫn là giám đốc công ty Từ Hải, anh ta còn ngoan ngoãn đưa khăn cho Trương Mẫn. Thấy em gái mắng anh thì anh ta lập tức nói đỡ cho Trương Mẫn. Sau đó còn nói sẽ đãi món ngon để tạ lỗi với Trương Mẫn. La Khê lấy lý do Trương Mẫn bận công việc và đuổi anh ra về. Nhưng Trương Mẫn nhất định không chịu. Anh quyết định sẽ ở lại ăn cơm rồi bảo anh cả đưa mình đi phụ giúp. Anh cả đồng ý ngay mặc kệ La Khê đứng bất lực ở đó. Trong bữa cơm cả nhà nhìn chằm chằm anh, cô bé Bánh Bao giới thiệu mọi người cho Trương Mẫn. Anh thắc mắc tại sao La Khê lại không phải tên là Châu Pháo. Cô nghe xong liền mắng anh cái tội cà khịa mình. Anh cả cô bắt mời rượu xin lỗi Trương Mẫn. Đào Luân ngồi cạnh liền uống thay cô. La Khê quay ra cảm ơn Đào Luân đã trả tiền giúp mình. Thì Trương Mẫn với lấy chén rượu trong tay La Khê thay cô uống. Anh mắng cô là con gái không được uống rượu làm cô tức lấy chai rượu uống hết một chén đầy. Sau đó Trương Mẫn cùng Đào Luân thi nhau uống rượu. Anh hai ngồi đó thấy Trương Mẫn uống cũng làm theo anh, cho đến khi tất cả say mềm vào rồi bắt đầu nhiễu sự. La Khê tức giận bỏ đi, Trương Mẫn và Đào Luân lảo đảo theo sau. Trương Mẫn muốn vào phòng cô thì Đào Luân chặn anh ở cửa. Cả hai say đến điên luôn, hai thằng thi triển võ mồm rồi Trương Mẫn dùng tay làm súng bắn cho Đào Luân ôm đầu tránh đạn, nên Trương Mẫn đã chạy vào bên trong. Sáng hôm sau hai thằng nằm ôm nhau rất tình cảm trên giường. Hai thằng giật mình tỉnh dậy hốt hoảng tránh ra. Trương Mẫn ra về thì Đào Luân nói anh hãy tránh xa cuộc sống của mọi người ở đây ra một chút. Sáng hôm sau đến công ty, ông chủ tịch Lưu đã chễm chệ ngồi trong văn phòng của anh khiến anh lấy làm lạ. Ông liền chất vấn Trương Mẫn đã giận dỗi gì với Luna của ông, để con gái ông giận cá chém thớt về phía mình. Chủ tịch Lưu khuyên Trương Mẫn nên cư xử với Luna cẩn thận để tránh mất hợp đồng hợp tác với tập đoàn Bách Khoa của ông. Đồng thời anh mới có thể giữ chắc cái ghế tổng giám đốc của mình được. Sau đó La Khê ở nhà đang chăm sóc hoa trong vườn thì có điện thoại từ công ty Từ Hải gọi tới. Cô liền đi tới đó để từ chối công việc của Trương Mẫn. Khi đến nơi thì bất ngờ cô thấy cảnh Trương Mẫn ôm Luna ở bên trong văn phòng, thì đứng hình mất một lúc không nói nên lời. Ở trong văn phòng, Luna giả vờ khóc lợi dụng ôm lấy Trương Mẫn.
Anh bất lực đuổi cô ta về rồi nói Luna đừng đến tìm trong giờ làm việc. Khi cô ta về anh gọi cô thư ký tiễn Luna thì cô thư ký nói La Khê vừa đến tìm mình. Anh bất ngờ mà cũng khó xử, đầu óc rối loạn hết cả lên và cơn đau đầu của anh lại ập đến. La Khê bên này đang đi về thì phát hiện những bông hoa trong phòng sắp xếp không đúng, cô liền đổi lại chúng. Anh làm vườn đi đến ngăn lại, khi biết cô không phải là cư dân ở khách sạn thì lập tức đuổi cô đi. Ở văn phòng anh, tài xế đưa tài liệu cho Trương Mẫn. Anh liền hỏi xác nhận lại xem La Khê hôm nay có đến hay không. Sau đó anh muốn gọi cho cô mà không được nên ngồi trong phòng trầm tư suy nghĩ gì đó. Buổi tối ở nhà La Khê ăn cơm thì đột nhiên hỏi hai anh trai có muốn tìm lại bố mẹ của mình hay không. Khi biết Đào Luân đang cố tìm bố mẹ, bất ngờ Dương Lâm tìm đến nhà khóc lóc vì bị chủ nhà đuổi đi nên hai anh dẫn cô vào nhà. La Khê cho cô ta bát cơm rồi cắm đôi đũa như muốn cúng cô hồn với Dương Lâm. Anh cả hám gái liền đi đến cho cô ta một ít tiền, anh hai cũng lấy ống xu của bánh bao ra cho Dương Lâm. La Khê tức giận thấy hai anh mình dạy gái nên liền họp gia đình gấp. Cô yêu cầu các anh từ ngày mai phải làm việc để trả nợ. Dương Lâm cũng phải ở lại làm lễ tân và dọn vệ sinh, còn cô sẽ ra ngoài làm thêm kiếm tiền. Ở trong nhà, Trương Mẫn nói chuyện với bố mình anh có cách giải quyết vấn đề công trình ở Dubai, nên muốn xin ông suy nghĩ lại chuyện làm thông gia với nhà họ Lưu. Ông tức giận mắng anh không biết lượng sức mình rồi bắt anh mau chóng kết hôn với Luna và hợp tác với tập đoàn Bách Khoa. Sau đó anh tìm mẹ mình, bà hỏi han về chuyện tình cảm với Luna nhưng anh lại lặng im không nói gì. Bà không bắt anh phải lấy Luna và cũng cảm thông cho anh đã bị bố mình gây nhiều áp lực. Sáng hôm sau, La Khê chuẩn bị đi xin việc, cô đành phải mượn giày cao gót của Dương Lâm để đi phỏng vấn. Trên đường đi có vẻ khó khăn vì giày hơi to nên cô nhét giấy vào cho vừa chân. Đào Luân đi tới thấy vậy nên cúi xuống dán băng gạc cho cô, sợ cô sẽ bị xước chân. Đào Luân tặng La Khê món quà nhân dịp cô đi phỏng vấn rồi tiễn cô lên xe. Ở trên xe cô lấy chiếc máy ảnh Đào Luân làm tặng cô ra xem. Trong đó có hình của Đào Luân và mọi người trong nhà cùng với lời tỏ tình anh ấy gửi cho cô. Ở công ty, Trương Mẫn ngồi họp mà mắt thì chỉ để ý vào màn hình điện thoại để chờ tin nhắn của La Khê. Sau buổi họp, anh bảo tài xế đặt một ít rau quả ở khu nghỉ dưỡng nhà La Khê giao đến nhà cho anh. Đào Luân giúp mọi người giao đồ ăn đến nhà Trương Mẫn. Trong lúc chờ đợi, anh ấy đi tò mò với mấy hình chòm sao trên tường. Mẹ Trương Mẫn dường như nhìn thấy hình bóng cậu con trai của mình hồi nhỏ, nhưng khi hỏi ra thì biết bố mẹ cậu ở Mỹ nên bà cũng không tưởng tượng nữa. Ở bên khu nghỉ dưỡng, hai anh trai cùng Dương Lâm ở nhà thì bọn đòi nợ đi đến tính phá hoại tiếp. La Khê ở trong công ty đang chán nản chờ đợi kết quả thì anh cả gọi đến nên cô lập tức chạy về. Trương Mẫn cũng đang ở công ty này ký kết hợp đồng thì thấy La Khê vội vàng chạy về. Anh liền ra về định lấy xe đón cô thì cô đã lên taxi đi mất. Cô trở về khách sạn thì thấy đám đòi nợ ở đó, cô đi đến trách chúng phá chuyện làm ăn rồi lấy tiền đâu để trả nợ. Tên đầu chọc khinh cô đến đôi giày còn không mua nổi thì lấy đâu ra tiền trả nợ. Trương Mẫn lúc này đi đến nói sẽ trả nợ rồi đuổi hết đám côn đồ đi. Sau đó cà khịa La Khê mấy câu làm cô tức giận đuổi anh đi. Anh cả liền đến nói giúp Trương Mẫn rồi anh nhờ anh cả bắt cô trả lời WeChat của mình và kéo cô đi. Sau đó anh đi mua sắm rất nhiều đồ cho La Khê làm cô cảm thấy như anh đang trêu đùa mình. Anh cũng trêu đùa nói cô chuẩn bị tâm lý vì anh đùa chưa chán, cô tức giận đòi trả lại hết đồ. Anh còn thách cô trả lại đôi giày rồi đi chân đất về. Anh ở đâu cô làm thật khiến anh phải xách đôi giày đuổi theo mãi cô mới chịu đi lại vào. Sau đó anh tặng cô chiếc kẹp tóc cô thích rồi bắt cô không được từ chối điện thoại của mình và chạy đi luôn để cô đứng đó ngơ ngác. Sau đó anh cưỡi con xe Audi bản thể thao đến nhà của chủ tịch Lưu. Ông đang chăm chú nấu ăn nên bắt Trương Mẫn đúng đó đợi ông một lúc. Sau đó ông mời anh thử món mì và canh ông tự nấu. Ông vừa ăn vừa nói ý về việc anh muốn bán cổ phần của mình trong một công ty mà ông Lưu đang muốn mua cổ phần. Đổi lại ông phải đồng ý việc hợp tác của tập đoàn Bách Khoa và công ty Từ Hải. Ông cười vì sự khôn ngoan của Trương Mẫn. Nhưng việc hợp tác của tập đoàn Bách Khoa với công ty Từ Hải chỉ có thể thực hiện khi trở thành người một nhà. Tối đó La Khê đến tìm Đào Luân nói chuyện, anh ấy kể rằng Dương Lâm đã nói cho anh biết Trương Mẫn đã thay cô trả nợ, cô cũng lặng im không nói gì. Đào Luân thấy chân cô bị đau nên muốn dẫn cô đi mua giày mà cô có rồi. Biết là Trương Mẫn mua, anh ấy ghen tị trách cô tại sao vẫn không tránh xa Trương Mẫn. Sau đó lại hỏi đến món quà của anh ấy, biết cô chưa xem Đào Luân đi tới bên cạnh. Anh ngại ngùng bày tỏ tình cảm với La Khê nhưng cô lại nghĩ anh đang trêu đùa mình. Đào Luân khẳng định mình nghiêm túc với tình yêu này rồi lợi dụng sơ hở ôm La Khê vào lòng. Cô lập tức đẩy anh ra rồi bỏ đi luôn. Ở bên này Trương Mẫn được Luna nấu canh cho anh thì đen đủi cô ta lại cho nấm vào canh khiến anh bị dị ứng. Đến bệnh viện còn ngu ngơ đòi bác sĩ tiêm cho anh mấy mũi nữa để anh mau khỏi. Nhưng cô bác sĩ thông não cho cô ta biết nếu tiêm thêm mấy mũi thì anh sẽ nhiễm luôn, không còn cơ hội bị dị ứng thêm được lần nào nữa. Cô ta cay cú liền mắng cô bác sĩ. Ở trong phòng, La Khê trầm ngâm nhìn cái kẹp tóc của Trương Mẫn, rồi nghĩ về lời tỏ tình của Đào Luân mà đầu óc rối tung không biết chọn ai. Rồi cô ôm chiếc kẹp tóc lên giường suy nghĩ về Trương Mẫn mà không biết mình đang làm sai gì đó không nữa. Sáng hôm sau cô mệt mỏi vì mất ngủ cả đêm suy nghĩ, sau đó cô đi thay bóng đèn không cẩn thận bị ngã. Đào Luân liền ôm lấy cô khiến cô ngại ngùng quay đi. Không khí ngượng ngùng liền bị cắt ngang vì mọi người trong nhà đang nhìn hai người họ. Đào Luân giải thích vì mình đã tỏ tình La Khê nên mới làm cô ngại ngùng đến vậy. Sáng hôm sau ở công ty, thư ký báo cho ông chủ tịch biết tin Trương Mẫn đã thành công thuyết phục chủ tịch Lưu đồng ý hợp tác với công ty Từ Hải khiến ông bất ngờ. Buổi chiều La Khê đang tưới cây và ngắm chiếc kẹp tóc thì công ty Từ Hải gọi đến.
Bên này Trương Mẫn đang chạy bộ thì đứng lại hỏi anh thư ký về tài liệu của La Khê anh đã đưa cho anh ta. Trương Mẫn yêu cầu anh thư ký tìm một công việc để cô luôn theo sát mình 24/24. Anh thư ký đang chơi game hồn nhiên đáp có một vị trí thư ký giám đốc anh ta đang làm có thể như vậy. Nói xong thấy ánh mắt của Trương Mẫn anh chợt nhận ra có gì sai sai. Lại còn tự quảng cáo bản thân mình rất tài giỏi. Trương Mẫn thấy anh ta giỏi quá mà ở cạnh mình thì sẽ phí mất một nhân tài. Nên nói anh hãy chuẩn bị tốt tài liệu để chuyển cho người kế nhiệm mình sắp đến công ty phỏng vấn. Cô đi đến công ty không vào ngay mà đến vườn hoa còn xách theo một xô phân bón vào trong hoa. Đột nhiên Trương Mẫn xuất hiện đằng sau làm cô giật mình. Anh tới phỏng vấn cô còn giao ai vì mình là tổng giám đốc, nhưng lại kéo không nổi cái ghế ngồi bằng một tay mà phải dùng cả hai tay mới kéo nổi nên có chút ngại ngùng. Anh không thèm xem tài liệu mà biết luôn năng lực của cô, nên cô cũng đưa luôn cho anh gửi xô phân bón cô làm khiến anh tức giận. Anh vẫn bình tĩnh khuyên cô ở bên cạnh làm thư ký vì anh cần cô. Anh muốn giữ La Khê bên mình vì cô làm anh thấy rất bình yên. Cô động lòng rồi nên cũng đồng ý với anh. Sau đó cô trả lại anh chiếc kẹp mà anh không chịu, nói cô không thích thì vứt đi. Cô nghĩ chiếc kẹp được tặng cho người khác nên liền không muốn nhận nó nữa. La Khê ngồi trầm ngâm suy nghĩ về lời Trương Mẫn nói, thì thấy anh đang ở một bên nói chuyện với một người phụ nữ nào đó. Trở về phòng làm việc, Trương Mẫn đau đầu vì gặp người phụ nữ lạ mặt. Anh hỏi tài xế xem La Khê sắp đi làm chưa. Lúc sau cô đang từ chỗ tập huấn ra có một chiếc xe chặn lại bắt cô lên xe làm cô hoảng loạn xin tha. Hóa ra là Trương Mẫn đến đưa cô đi làm. Cơ mà đến tối vẫn chưa đến nơi làm anh tài xế hoang mang. Hai người đằng sau đã ngủ lại còn gật mất tiêu rồi. Mà anh tài xế báo đời còn đi nhầm chỗ rồi lại còn hết xăng giữa đường nữa. May sao ông chú nhà gần đó tốt bụng cho mọi người ngủ tạm trong căn phòng ở nhà ông. Trương Mẫn không làm gì liền bị La Khê mắng vướng chân vướng tay. Anh tài xế muốn ngủ cạnh La Khê nhưng Trương Mẫn đi vào chen giữa không cho hắn ngủ cạnh cô. Ban đêm hắn vừa ngáy lại còn vừa quấy nhiễu làm anh không tài nào ngủ được. Định trèo qua người La Khê để sang bên kia nằm. Thế mà hắn đạp cho anh một phát khiến cả hai vô tình hôn nhau luôn. Sau đó anh ra ngoài canh cho cô đi giải quyết nỗi buồn rồi cả hai đứng ngắm trăng. Anh tặng lại cho cô chiếc kẹp tóc và cũng nói rõ nó được anh mua vì thấy cô thích nó. Cô ngại ngùng để anh cài lên tóc rồi cả hai ngắm sao đêm mà La Khê bất giác mỉm cười vui sướng. Sáng hôm sau anh bỏ lại anh tài xế rồi dẫn La Khê đến chỗ tập huấn. Lúc này Luna ở đó thấy Trương Mẫn thì vui mừng chạy lại, làm La Khê hơi chạnh lòng khi thấy cô ta thân thiết với anh đến vậy. Anh cũng ngại ngùng bỏ tay Luna ra rồi cứ mãi nhìn về La Khê như muốn giải thích với cô một lời. Đang định đi lên nói gì đó với La Khê thì bị Luna chặn lên xe. Ở ký túc xá La Khê nằm nghĩ về nụ hôn thì càng thêm tức tối vội lau môi đi luôn. Mùa đông La Khê về khách sạn thăm mọi người, cô được mọi người ở đó nồng nhiệt chào đón. Sau đó cô đi tìm Đào Luân hỏi chuyện về việc tìm bố mẹ ruột của anh ấy. Cô giúp anh đăng lên mạng để tìm bố mẹ Đào Luân giúp anh ấy. Đào Luân cảm ơn cô nhưng cô nói không cần khách sáo vì là người một nhà. Anh hiểu ra ngay là cô không hề có chút tình cảm nào với mình nên nói như vậy để từ chối anh ấy. Đào Luân tiến sát lại muốn hôn cô nhưng cô chẳng hề có chút phản ứng gì, làm anh khá bất ngờ nhận ra cô đúng là không có một chút tình cảm nào với Đào Luân. Sáng hôm sau Trương Mẫn ngồi ăn với gia đình thấy sắc mặt anh không được tốt. Bà hỏi thăm công việc của anh rồi khuyên anh nên ra ngoài chơi, khuyên anh nên đi hẹn hò với một cô gái nào đó. Ông cậu liền nhanh mồm nói mấy hôm trước anh còn đối xử tốt với một cô gái làm bố anh không thấy vui được. Buổi tối Trương Mẫn xem video ở khách sạn nhà La Khê thì đột nhiên phát hiện trên người Đào Luân có một vết bỏng sau lưng giống với của mình. Hôm sau ông Ngô đến chúc mừng những thực tập viên đã hoàn thành kiểm tra rồi phát đồng phục cho mọi người. Đến cuối cùng La Khê lại bị ông dẫn đi đến bộ phận tiêu thụ của tập đoàn làm cô bất ngờ. Ở bên này Trương Mẫn nhìn lại vết bỏng trên lưng của Đào Luân, rồi gọi anh thư ký vào giúp anh bí mật điều tra về Đào Luân và nhờ anh gọi La Khê đến phòng làm việc. Vừa đến làm La Khê không để ý gì đến công việc mà toàn để ý đến mấy cái cây. Ông giám đốc đi đến tặng cô một xấp tài liệu rồi bắt cô hoàn thành nó. Vừa đến làm cô đã báo đời bị khách khiếu nại làm mình bị ăn chửi một trận. Sau đó cô đến gặp một khách hàng đặt phòng số lượng lớn mà công ty không đủ phòng. Cô nêu ra phương án giúp chị khách thì liền bị chị tức giận nên cô đã bật luôn lại chị. Sau đó ông giám đốc vẻ mặt tươi cười đi đến báo tất cả nhân viên vỗ tay chúc mừng cô. Trong vòng một buổi sáng mới nhận chức cô đã ăn liên tục 2 đơn khiếu nại lập kỷ lục của cả công ty. Nghe xong La Khê đang cười mặt bỗng ngắn lại. Ông còn cổ vũ cô cố gắng lấy thêm một đơn khiếu nại nữa. Bên này Trương Mẫn được anh thư ký đưa cho tài liệu của Đào Luân. Tối đó La Khê đang dọn phòng làm việc thì Trương Mẫn tìm đến trách cô trong giờ nghỉ trưa không đến tìm anh. Cô giận dỗi nói anh đã có vợ chưa cưới cớ sao lại còn đòi cô đi gặp anh. Trương Mẫn nhận ra La Khê đang ghen liền nói rõ cho cô biết anh với Luna chỉ là do gia đình sắp xếp, còn anh thì chưa bao giờ đồng ý yêu Luna. Đến tối La Khê ngồi ở bể bơi một mình thì phát hiện một người phụ nữ đi xuống hồ bơi rồi đi sang bờ bên kia uống rượu. Thấy cô gái vừa ngồi vừa khóc cô sợ quá liền bỏ đi luôn. Đến tối cô điều tra ra cô gái đó là một người nổi tiếng vừa mới chia tay người yêu. Hôm sau cô liền đi báo với Trương Mẫn biết nghi ngờ của cô. Cả hai đến phòng chị khách gõ cửa mà không thấy phản ứng. La Khê vội chạy vào phòng thấy chị khách trèo ra ngoài lan ca thì chạy tới kéo chị lại. Chị ta tức giận vì muốn với lấy chiếc khăn mà lại bị người khác nghĩ mình làm chuyện dại dột. Đã vậy còn xông vào phòng của chị nữa, chị trách mắng hai người một hồi. Nên Trương Mẫn phải lấy một hợp đồng livestream cho sự kiện của công ty ra để bịt miệng chị ta. Khi ra ngoài anh khuyên cô nên làm theo đúng nội quy của công ty.
Và đừng tự ý làm việc mình muốn. Sau đó cô cho anh xem thông tin mình đang tìm bố mẹ Đào Luân giúp anh ấy. Chiếc khuyên tai chính là thông tin duy nhất của mẹ ruột Đào Luân. Trương Mẫn nhìn về chiếc khuyên tai thì cơn đau đầu lại ập đến. Và rồi anh bảo cô gửi ảnh cho mình rồi rời đi. Ở trong phòng anh đối chiếu chiếc khuyên tai với cái của mẹ anh đeo khi trước khiến anh vô cùng bất ngờ. Lúc sau Trương Mẫn đến gặp mẹ ruột mình, anh vội lục tìm chiếc khuyên tai còn lại của bà, rồi chất vấn bà chiếc còn lại ở đâu. Ban đầu bà còn định giấu, nhưng khi biết anh tìm thấy người con đã mất tích kia, bà liền thú nhận tất cả. Anh thấy tội lỗi cho hành động của mẹ ruột của mình, nhưng bà làm tất cả là vì con trai có được như ngày hôm nay. Anh không muốn thấy mẹ mình ngày càng sai lầm, anh lại muốn đi tố cáo mẹ. Bà liền ngăn anh lại vì bà thấy mình đã chịu đủ sự trừng phạt của ông trời dành cho tội lỗi của mình. Trương Mẫn không muốn mẹ ruột nên quyết rời đi nói hết sự thật. Anh ra đến cửa bất ngờ mẹ anh bị ngất nên anh vội đưa bà vào bệnh viện. Buổi tối La Khê đi đổ rác thì thấy Trương Mẫn ngồi ở cổng nhà cô. Anh thấy cô ra liền đi đến ôm lấy La Khê, làm cô lo lắng sợ anh xảy ra chuyện gì. Đào Luân đi tới thấy một màn cơm chó, chỉ biết đứng chôn chân nhìn hai người họ rời đi. Sau đó Trương Mẫn và La Khê vào phòng anh mà không biết làm gì. Sau đó khi cô định về, anh kéo cô vào lòng. Anh hỏi cô nếu như anh không phải là người thừa kế của tập đoàn Từ Hải liệu cô có bên cạnh anh nữa không? Anh cũng nói ra sự thật, bản thân anh được ông chủ tịch nhận nuôi từ nhỏ để thay thế cho người con mất tích của ông. Rồi anh xin cô ở lại cùng mình đêm nay, làm Đào Luân cả đêm lo lắng. Sáng hôm sau La Khê đang ôm Trương Mẫn ngủ ngon lành thì anh thức giấc, mải ngắm nhìn vẻ xinh đẹp của cô mà chút nữa không kìm được lòng định hôn cô. Lúc sau La Khê tỉnh dậy thấy lời nhắn của Trương Mẫn thì vui vẻ hạnh phúc. Trương Mẫn và mẹ nuôi đang đi khám ở bệnh viện thì bà dẫn anh đi gặp lại người bạn cũ 20 năm chưa hề liên lạc. Vừa vào phòng anh bất ngờ khi biết đó là mẹ ruột của mình. Sau khi mẹ nuôi anh khuyên mẹ ruột dừng việc tội lỗi của bà đang làm lại, nhưng bà lại từ chối vì bà đã chịu đủ dày vò để con trai bà có được như ngày hôm nay. Bà còn nói nếu tìm được người con kia hãy báo cho bà để bà giúp Trương Mẫn giải quyết. Nhưng anh đã từ chối và rời đi luôn. Ở bên này La Khê ở nhà Trương Mẫn đang ăn sáng, cô hỏi thư ký Tiêu xem Trương Mẫn đã đi đâu. Anh ta thấy lạ khi cô lại quan tâm đến Trương Mẫn như vậy. Còn Trương Mẫn cũng rất quan tâm đến La Khê, nhưng lần nào hai người gặp mặt cũng cãi nhau được, làm La Khê nghe xong chỉ biết cười e thẹn. Lúc này Lưu tìm đến thư ký Tiêu vội để La Khê trốn đi rồi ra cửa đón Lưu. Anh nói Trương Mẫn đã đi bệnh viện, làm Lưu có chút nghi hoặc. Anh liền làm bộ mặt biến thái thành công đuổi cô ta đi. Buổi tối La Khê trở về thì Đào Luân tìm tới nói chuyện. Anh ấy hỏi cô về suy nghĩ của cô đối với Trương Mẫn. Đào Luân nói Trương Mẫn đã có hôn thê nên chẳng cần tới sự thương hại của La Khê. Cô vẫn cố chấp muốn vậy vì đã từng ước hẹn với Trương Mẫn, chỉ cần khi anh muốn gặp cô sẽ sẵn lòng ở bên anh. Đào Luân vẫn khuyên cô dừng lại, đúng kiểu không ăn được liền muốn đạp đổ đây mà. La Khê không muốn nghe lời anh nói nên định rời đi thì Đào Luân giữ cô lại, rồi vô tình làm vỡ chậu hoa của cô khiến cô tức giận bỏ đi. Hôm sau Trương Mẫn về nhà chất vấn bố mình vì bài báo trên mạng nói anh cùng Lưu sắp kết hôn. Ông không phủ nhận điều mình làm, còn vứt một đống ảnh chụp chung của La Khê và anh cho anh xem. Ông trách anh vì có quan hệ không rõ ràng với La Khê. Anh lúc này không chịu thua liền nói mình giống với ông rất nhiều, cũng muốn có một người vợ và một người phụ nữ bên ngoài rồi có 2 đứa con để phòng trừ bất trắc. Ông thấy anh muốn bên La Khê liền nói anh hãy từ bỏ công ty Từ Hải để bên cô bất cứ lúc nào. Ở bên này La Khê ngồi trên xe nghe được bài báo nói Trương Mẫn cùng Lưu sắp kết hôn mà đau buồn rơi nước mắt. Trở về nhà cô cứ nhìn mãi về bài báo đó mà mãi không chịu đi làm. Sau khi đến công ty cô vô tình gặp Trương Mẫn ở hành lang, cô liền chạy vội đi. Khi cô đang làm việc thì bị thư ký Tiêu gọi đến phòng giám đốc. Anh chất vấn cô tại sao không nghe điện thoại thì cô liền đáp do anh đã có vị hôn thê của mình, nên không việc gì mà anh phải cần đến mình nữa, sau này cũng đừng tìm đến mình. Anh liền chạy đến ôm cô và nói sẽ giải quyết vấn đề đó. Đang ôm nhau say đắm thì thư ký Tiêu vào cắt ngang nói Lưu sắp đến nên La Khê tức giận rời đi. Lúc sau Lưu tìm đến liền bị anh cho ăn bơ đẹp. Cô ta hỏi anh về chuyện đính hôn của hai người. Anh cho Lưu biết bản thân mình hoàn toàn không nghĩ đến và cũng không được báo trước về bài báo. Cô ta bảo anh tối nay hãy về ăn cơm. Vì đây là lần đầu hai gia đình cùng ăn cơm nên anh miễn cưỡng đồng ý. Đến tối hai gia đình ăn cơm mà còn có sự góp mặt của mẹ ruột Trương Mẫn khiến bố anh tức giận. Vì anh đau dạ dày nên muốn ăn một chút cháo. Khi anh định uống rượu thì mẹ ruột anh lập tức ngăn cản lại khiến mọi người bất ngờ. Sau đó ông cùng bà ra ngoài nói chuyện, ông trách bà vì bà đã đến đây. Bà chỉ vì muốn thấy thông gia của mình nên mới đi theo đến. Ông tức giận khống chế bà, đe dọa bà, làm Trương Mẫn đứng bên cạnh đau khổ mà chỉ biết đứng lặng im ở một bên. Sau đó Trương Mẫn đưa mẹ ruột về nhà rồi lấy thuốc thoa vết thương cho bà. Bà nói với anh bắt buộc phải lấy được Lưu thì bà mới coi như hoàn thành tâm nguyện. Anh vì an ủi mẹ mình nên cũng đồng ý với bà. Ở bên này La Khê ngồi ở nhà thì Trương Mẫn gọi điện nhắn tin hẹn cô ra ngoài. Hai người ở ngoài nói chuyện với nhau, anh cho cô biết mình như con rối luôn bị điều khiển, hoàn toàn không thể chọn tình yêu của bản thân mình. Anh chất vấn cô sao luôn né tránh anh, cô cho anh biết cô sợ là điều không đúng và làm vợ chưa cưới của anh buồn nên mới làm vậy. Anh liền ôm chặt cô, đang định hỏi cô có chọn ở bên mình hay không thì Đào Luân cắt ngang. Trương Mẫn thấy La Khê im lặng không nói gì nên anh chỉ thất vọng bỏ đi. Sáng hôm sau La Khê biết tin anh hai của mình có liên quan đến vụ mất nhẫn của khách hàng của công ty, nên cô nóng vội liền chạy đến phòng Trương Mẫn. Cô khăng khăng anh trai mình không phải kẻ trộm, làm anh tức tối mắng cô một trận rồi đuổi cô đi luôn.
Ra bên ngoài, La Khê lại đi khắp hành lang để tìm kiếm chiếc nhẫn đó. Bên này Trương Mẫn ở trong phòng phát hiện ra một số điểm không hợp lý. Bởi thời gian vị khách nữ mất nhẫn, anh hai La Khê chưa hề ra khỏi hội trường. Anh thấy có điều nghi vấn nên bảo thư ký Tiêu báo cảnh sát vào điều tra giúp. Lúc sau Trương Mẫn gọi nữ khách hàng vào phòng giám sát nói chuyện. Anh cho cô ta xem bằng chứng việc cô ta đã cố ý tiếp cận anh hai của La Khê rồi còn dọa sẽ báo cảnh sát, làm cô ta bị nói trúng tim đen thì sợ hãi tột độ. Sau đó anh đưa ra phương án giải quyết vấn đề rồi để thư ký Tiêu sắp xếp, để chiếc nhẫn vào một chậu cây nào đó ngoài hành lang. Khi Trương Mẫn ở trong thang máy, anh đau đầu mơ màng nhìn thấy Đào Luân thì liền giữ lại bình tĩnh. Đào Luân khuyên anh tránh xa La Khê ra, vì không muốn bị anh kéo vào chuyện yêu đương nam nữ vì anh sắp đính hôn. Trương Mẫn cho Đào Luân biết anh với La Khê vẫn vướng bận một chuyện, là giúp Đào Luân tìm bố mẹ ruột nên mới tiếp tục ở gần cô. Đang định nói về thân thế thật của Đào Luân thì bố anh xuất hiện khiến anh không thể nói ra được. Đến tối lại ngồi một mình nhìn hồ sơ của Đào Luân trên tay. La Khê cùng mọi người ở nhà ăn mừng vì cô tìm được chiếc nhẫn giải oan cho anh hai mình. Hôm sau La Khê đang bị ông sếp trách mắng vì tội nhiều chuyện, thì Trương Mẫn đi tới lấy tài liệu doanh thu của tổ ông. Mặt Trương Mẫn lạnh tanh không thèm nhìn An Khê lấy một cái, còn cô thì cứ đứng ngẩn ngơ nhìn anh mãi. Giờ tan làm La Khê vẫn ngồi lại làm việc đến tận khi mọi người đi về hết. Bất ngờ Luna tìm tới còn mua đồ ăn cho La Khê. Cô nghi ngờ tại sao con khứa này lại tốt vậy nên hỏi cô ta có chuyện gì muốn nói. Cô ta cũng không giấu giếm ý định của bản thân, nên nói với La Khê muốn giới thiệu cho cô mấy đối tượng xem mắt để cô có thể quên đi Trương Mẫn. Lúc đó cô ta mới có thể yên tâm không sợ bị La Khê cướp mất Trương Mẫn khỏi tay mình. Cô nghe vậy thì lập tức từ chối Luna rồi bỏ đi luôn. Trở về nhà, Đào Luân cho mọi người xem kế hoạch cải tạo lại khách sạn của mình, thì mọi người trong nhà lại liên tục nhắc về Trương Mẫn làm La Khê ăn mất ngon. Cô cay cú quyết định sẽ đi xem mắt cho tới khi tất cả mọi người trong nhà sẽ không ai nhắc đến tên của Trương Mẫn lần nào nữa. Sáng hôm sau cô đến quán ăn đã hẹn với Luna để xem mắt. Cô ta liền chụp ảnh lại rồi gửi cho cả Trương Mẫn và Đào Luân. Đào Luân thấy thế liền chạy đi luôn. Trương Mẫn bên này cũng bỏ luôn buổi họp ở công ty rồi rời đi đến tìm La Khê. Bên này La Khê đợi mãi, cuối cùng đối tượng xem mắt cũng tới, cả hai người gượng gạo giới thiệu nhau. Sau đó người cũng đỡ ngại khi bàn luận về chuyện hẹn hò lần đầu nên nói gì. Sau đó Trương Mẫn lái xe đến thấy cảnh cô và người đàn ông kia nói chuyện vui vẻ thì định đi vào. Bất ngờ Đào Luân chạy đến nên anh đành thôi. Ở bên trong, Đào Luân thấy hai người vui vẻ thì tuyên bố cho anh kia biết mình là người theo đuổi La Khê làm anh kia bỏ đi mất. Cô trách anh cố tình phá rối nhưng anh lại nói nếu cô muốn tìm người để quên đi Trương Mẫn thì có thể tìm anh. La Khê lập tức từ chối anh ấy vì không muốn có bất cứ hiểu lầm gì với Đào Luân cả. Sau đó La Khê bị sếp mắng một trận vì đã hủy sai hết tài liệu nên tối đến cô phải ngồi ghép lại từ mảnh giấy một. Trương Mẫn biết nên sai thư ký Tiêu đến giúp, mà anh ta đến nói đã thấy anh chàng xem mắt chiều nay đến giúp cô sửa lại tài liệu. Thư ký Tiêu liền báo về cho Trương Mẫn biết làm anh buồn bã khó chịu trong lòng. La Khê ở công ty đang giải quyết rắc rối thì Trương Mẫn say xỉn đi tới ghen tuông, trách cô tại sao từ chối anh nói thích cô rồi lại hôn lên môi cô. Cô bất ngờ liền đẩy Trương Mẫn làm anh bất tỉnh nhân sự luôn. Vậy là cô đưa anh vào viện rồi còn tiến lại ngắm nhìn gương mặt điển trai của anh. Luna đi đến làng cô bất ngờ đứng dậy. Cô ta chất vấn La Khê tại sao Trương Mẫn lại ngất ở chỗ cô. Cô giải thích cho Luna nhưng cô hoàn toàn không hiểu, còn nói La Khê cố tình tăng ca ở công ty để thu hút sự chú ý của Trương Mẫn. Thấy hai cô gái cãi nhau to quá nên anh tỉnh lại can ngăn hai người rồi bảo La Khê về trước. Hôm sau thư ký Tiêu chạy đến hỏi thăm anh, liền bảo anh ta về công ty xem La Khê có còn tăng ca không rồi báo lại cho mình. Sau đó anh về công ty thì Luna tìm đến còn mang rất nhiều hoa quả trái cây đến chăm sóc cho Trương Mẫn nên anh trấn an cô ta rồi đuổi cô ta về. Đã vậy lại còn đòi anh nhất định phải tiễn mình mới chịu. Đào Luân bên này đi tìm La Khê thì phát hiện cô đang ngủ nên anh đến đắp áo cho cô. Trùng hợp thay Luna dẫn Trương Mẫn đến đó để anh nhìn thấy tất cả. Anh liền tức giận mắng cô ta cố tình dẫn anh đến rồi định hủy hôn với cô ta sau đó rời đi. La Khê vừa dậy thấy cảnh đó thì không hiểu chuyện gì nhưng cũng mặc kệ. Tối đến La Khê có một bản kế hoạch muốn gọi cho thư ký Tiêu để nhờ anh gửi cho Trương Mẫn. Nhưng thư ký Tiêu bận đi công tác nên anh ta nói cô tự đến bể bơi nộp cho Trương Mẫn. Đến nơi cô không thấy ai, định quay về thì thấy Trương Mẫn ngồi ở đáy hồ. Cô không nghĩ nhiều liền nhảy xuống muốn cứu anh lên, mà xuống đáy rồi lại không kéo anh lên được, thành ra lại để anh cứu mình. Lên bờ cô nói về báo cáo của mình, anh cũng không nói gì, rồi nhắc cô sau này hãy báo lên tổ kế hoạch rồi báo cho thư ký Tiêu là được. Sau đó lấy khăn lau cho cô rồi nhắc cô thay đồ của mình để tránh bị cảm lạnh, làm cô ngại ngùng với sự ấm áp mà anh dành cho cô. Tối hôm sau anh cùng cô thực hiện kế hoạch tri ân khách hàng của cô. Khi hai vợ chồng khách hàng xúc động ngắm nhìn bông hoa đỗ quyên nở, thì đằng sau Trương Mẫn cũng nắm lấy tay cô, trên mặt lộ rõ vẻ hạnh phúc. Hôm sau ông sếp kéo La Khê lên tuyên dương về kế hoạch cô làm, đã giúp công ty rồi còn đạt doanh số cao và còn được tặng huy chương. Ở bên này Trương tổng đang đi giải quyết sự việc khách hàng gặp vấn đề khi sử dụng đồ ăn ở khách sạn. Sau đó anh cùng chủ tịch họp bàn kế hoạch giải quyết. Khi cô nhân viên đưa ra phương án anh lập tức bác bỏ, bởi vì anh thấy có hại đến việc hợp tác với công ty khác. Nhưng ông chủ tịch quyết định nghe theo cô nhân viên kia mặc kệ anh có đưa ra phương án gì. Sau buổi họp anh định rời đi thì ông trách anh làm việc yếu đuối không dứt khoát. Anh liền hất tay ông ra thì ông giơ tay định tát anh. Anh lập tức đỡ lại rồi bật lại ông ta rồi bỏ đi làm cho ông chủ tịch ngây ra đó.
Ở bên này La Khê đang đi thì phát hiện thư ký Tiêu đang cắm đầu vào bới rác nên cô đi đến hỏi. Anh cũng kể rõ tình hình cho cô rồi nhờ cô giúp mình tìm đồ ăn nghi ngờ gây nôn mửa cho mình. Sau đó cô cũng tìm được một cốc trà và nghi ngờ là do cốc trà đó gây ra. Rồi cô nói sẽ giúp anh phân tích thành phần của gói trà trong đó. Sau đó cô nhanh chóng phân tích ra hết nguyên liệu rồi đưa kết quả cho thư ký Tiêu đến hỏi bác sĩ. Anh ta bảo cô ngày mai lên báo cáo nhưng cô từ chối rồi nhờ thư ký Tiêu báo cáo giúp mình. Rồi còn bắt anh giữ bí mật với Trương Mẫn. Hôm sau khi tan làm, La Khê vào thang máy thì bất ngờ thấy Trương Mẫn đã ở bên trong. Hai người đang ở trong thì đèn trong thang máy nhấp nháy rồi tắt ngúm nhốt cả hai ở trong khiến cô hoảng loạn. Đã vậy anh còn kể cho cô nghe câu chuyện kinh dị, cô càng thêm sợ hãi hoảng loạn khóc lóc cầu cứu cả anh trai. Một lúc sau hai người cũng được thư ký Tiêu cho người cứu ra. Ở trên đường La Khê đang đi bộ về thì Đào Luân đi tới. Anh vẫn mặt dày muốn bày tỏ tình cảm với La Khê nhưng cô vẫn từ chối anh như thường. Ở bên này Trương Mẫn về nhà đứng trước gương nhắc nhở thân thế thật sự của anh là Trương Chỉ chứ không phải Trương Mẫn. Hôm sau buổi họp báo diễn ra để nói về sự việc khách hàng gặp sự cố khi dùng mỹ phẩm ở khách sạn Tứ Hải. Trương Mẫn cùng Luna cúi đầu xin lỗi chân thành đến tất cả đương sự ở buổi họp báo. Sau khi buổi họp báo kết thúc, ông chủ tịch gọi Trương Mẫn đến văn phòng nói chuyện. Ông trách anh làm trái với ý của ông trong buổi họp báo. Anh vẫn không thấy mình sai ở đâu nên bật lại bố mình. Anh phẫn nộ nói ông như đang nuôi dưỡng mình trở thành con chó đi bên cạnh ông ta. Ông cảnh cáo anh hãy biết thân phận của mình đang ở đâu. Hôm sau Luna đến trả áo cho Trương Mẫn, anh hỏi cô nếu cô ta gặp được người thật lòng yêu mình liệu cô có suy nghĩ lại hay không. Cô cũng ngờ vực hỏi anh người anh yêu có phải là La Khê. Anh cũng không hề phủ nhận điều gì rồi luôn từ chối cô ta. Dù cô ta có hứa sẽ thay đổi vì anh ra sao. Buổi chiều Trương Mẫn đưa La Khê đi ăn, thấy cuộc gọi của Luna cô định giận dỗi bỏ đi. Nên anh nói ra hôm nay là sinh nhật thật sự của mình để giữ cô ở lại. Sau đó cô dẫn anh đi ăn ở một quán mì bình dân. Hai người vui vẻ ăn với nhau, cô hướng dẫn anh cách ăn mì sao cho ngon vì là lần đầu tiên anh được ăn. Còn Luna ở nhà hàng đợi bị leo cây nên ấm ức như muốn phát khóc. Sau đó La Khê và Trương Mẫn ngồi trên đu quay. Anh tâm sự cho cô nghe rồi cô vui vẻ chúc mừng sinh nhật anh. Cả hai trao cho nhau nụ hôn ngọt ngào khiến thư ký Tiêu ở dưới cây cú dừng đu quay lại luôn. La Khê rời môi Trương Mẫn chất vấn anh sao lại phải éo le đến vậy. Anh cũng bày tỏ tình cảm của bản thân rằng anh muốn được bên cạnh cô cả đời. Cô lại đau lòng nói câu dừng lại vì cả hai không thể thay đổi được kết cục rằng hai người sẽ không đến được với nhau. Sau đó Trương Mẫn về nhà thì được mẹ nuôi tổ chức sinh nhật cho mình, anh cảm kích ôm bà vào lòng. Sau đó mẹ ruột anh cũng gọi anh đến và chuẩn bị một chiếc bánh nhân ngày sinh nhật anh. Bà ấy luôn nhắc nhở Trương Mẫn phải nhanh chóng trở thành người thừa kế của tập đoàn Từ Hải. Anh chỉ an ủi bà giữ gìn sức khỏe và dìu bà vào ngủ. Hôm sau Đào Luân đi đến nhà Trương Mẫn giao rau củ. Rồi tự nhiên trong đầu anh xuất hiện những ký ức lúc còn nhỏ khi anh nhìn thấy căn phòng của trẻ em. Xuống nhà anh nói chuyện với mẹ Trương Mẫn rằng mình rất thích thiên văn. Anh lại khiến bà nhớ đến đứa con trai nhỏ của mình. Ở công ty La Khê bất ngờ bị vu oan tội làm lộ thông tin bí mật cho người khác. Cô một mực phủ nhận không phải do mình. Mọi người đến phòng họp, ông giám đốc đổ hết lỗi lên đầu La Khê. Ông cho rằng người bạn giúp La Khê khôi phục lại tài liệu đã ăn cắp tài liệu mật của công ty. Ông ta đề nghị muốn đuổi việc cô ngay lập tức. Anh trách mọi người không xử lý thỏa đáng khi vội vàng sa thải một nhân viên khi chưa biết sự thật. Anh tức giận nói nếu muốn sa thải La Khê thì phải sa thải thêm cả anh đi nữa rồi rời đi. La Khê đuổi theo thuyết phục anh ngừng suy nghĩ lung tung. Anh nói cho cô biết tầm quan trọng khi bị sa thải vì vụ việc lần này sẽ khiến cô cả đời chịu tai tiếng. Bất ngờ thư ký Tiêu cho anh xem bài báo về tin đồn Trương Mẫn và La Khê đi ăn khiến cả công ty nói ra nói vào. Bên này Luna đến tìm Đào Luân, thấy anh muốn đi mua xe cô ta liền dẫn anh ấy đi. Đến chợ xe cũ cô méo mặt ngắm nhìn những chiếc xe ở đây. Cô liền nói giọng khinh bỉ vì toàn thấy xe lắp ráp. Cô liền nói sẽ cho anh mượn chiếc xe công vụ của nhà mình. Anh định từ chối mà cô khuyên anh một hồi nghe hợp tai nên anh cũng đồng ý ngay. Mọi người ở khách sạn vui vẻ khi được cô tặng chiếc xe xịn sò. Bất ngờ Luna nhìn thấy tin tức về Trương Mẫn và La Khê. Ở bên này Trương Mẫn ở công ty giải quyết vấn đề tin tức trên mạng. Trên báo đăng tin đồn về Trương Mẫn và La Khê đi ăn. La Khê ở nhà thì buồn bã vì mình mà liên lụy biết bao nhiêu người bởi tài liệu mật của công ty bị lộ. Còn La Khê lại là nghi phạm lớn nhất nên bị nghi là gián điệp kinh doanh. Đã vậy lại còn dính tin đồn là người thứ ba trên mạng nữa. Sau đó Trương Mẫn về nhà anh bị ông bố phang chiếc bát vào đầu vì vụ ầm ĩ ở trên báo. Chủ tịch Lưu cũng hủy hôn với gia đình anh luôn. Bố anh trách anh đã gây ra chuyện lớn rồi anh bật lại bố mình. Nói ông chỉ biết liên hôn để hợp tác với Bách Khoa mà hoàn toàn không nghĩ đến cảm nhận của mình. Ông tức giận đuổi anh đi khỏi công ty nhưng anh nào có để bố mình làm vậy. Sau đó Trương Mẫn đến nhà muốn tìm La Khê. Anh gọi cho cô nhưng lại không dám gọi ra nên chỉ hỏi thăm cô vài câu rồi bày tỏ cho cô biết cô như là oxy trong cuộc sống nghẹt thở của mình. Dù cho có từ chối cô vẫn luôn là lý do để anh yêu cuộc sống này. Khi anh đang ngồi đó một mình thì Đào Luân trở về, anh ấy lại nói một hồi rồi khuyên Trương Mẫn đừng đến tìm La Khê nữa. Sáng hôm sau thư ký Tiêu cho anh xem buổi phỏng vấn của Luna trên TV. Cô ta khẳng định rằng mình và Trương Mẫn là thanh mai trúc mã và hoàn toàn bác bỏ mọi tin đồn trên mạng về anh và La Khê. Sau đó anh được triệu tập đến cuộc họp khẩn cấp ngay sau đó. Trong cuộc họp hai bố con anh tranh cãi nhau về quyết định giữ lại hôn ước của Luna. Ông bắt anh phải đuổi La Khê đi và tận dụng thời gian tới để yêu Luna. Ông chủ tịch uy hiếp dọa sẽ làm hại La Khê để bắt anh từ bỏ cô.
Sau đó Luna ở nhà quyết tâm tuyệt thực đến khi ngất đi mới chịu. Cô ta nhất quyết muốn lấy Trương Mẫn và còn bắt bố mình gọi anh đến. Ở bên ngoài ông đồng ý với hôn sự của Luna và Trương Mẫn, nhưng ông uy hiếp anh nếu còn làm tổn thương con gái mình ông ta sẽ khiến anh cả đời phải hối hận. Sau đó anh mang đồ ăn cho Luna. Anh nói với cô ta rằng mình muốn từ bỏ cuộc hôn nhân. Cô ta vẫn muốn níu kéo anh lại, còn anh chỉ một mực muốn chối từ tình cảm của Luna dành cho mình. Sau đó Trương Mẫn trở về công ty. Thư ký Tiêu báo đã tìm thấy người nói La Khê bán tài liệu mất cho hắn nhưng lại không tiện ra mặt. Anh nghi ngờ người đó được thuê đến và còn hỏi tình hình của La Khê hiện tại. Đột nhiên Luna xông vào mang đồ đạc trang trí và nội thất đến văn phòng anh. Ông cậu anh lúc sau tìm đến nói cho Trương Mẫn biết Luna sẽ đến làm việc trong công ty để tiếp xúc nhiều hơn với anh Trương khi họ kết hôn. Cho nên bố anh đã cho Luna đến làm trợ lý riêng của anh. Ở bên này La Khê càng thảm, cô không được giao bất cứ công việc gì, còn bị đồng nghiệp xa lánh không cho xem bất cứ tài liệu nào của công ty. Lúc sau Trương Mẫn gặp La Khê trong thang máy bê cà phê và đồ ăn. Anh tức giận lôi cô ra một bên trách cô vì không muốn thấy cô làm những việc như vậy. Điều anh muốn thấy là cô ở bên cạnh anh. Cô muốn vuốt tay lên má anh nhưng lại ngập ngừng thu lại. Sau đó anh dẫn cô đi gặp thư ký Tiêu để anh ta đi giải quyết vấn đề của La Khê. Mẹ ruột Trương Mẫn đến một nhà hàng, nơi này từng là nơi bà dẫn Trương Mẫn đến khi còn nhỏ. Bà dặn dò con trai sau khi sang nhà ở với bố và mẹ mới phải thường xuyên viết thư về cho mình rồi gửi ở đây. Hôm nay bà đến anh phục vụ đưa bà một kiện hàng. Sau khi đọc tài liệu trong đó, khuôn mặt bà đột nhiên biến sắc đi. Tờ giấy đó hóa ra là kết quả xét nghiệm ADN của Đào Luân và bố Trương Mẫn. Bà bất ngờ khi biết Đào Luân chính là đứa bé đã bị bà bỏ lại năm xưa. Ở bên này Trương Mẫn đứng áp tai vào tường nghe lén. Phía bên phòng thư ký Tiêu đang giúp La Khê tìm chứng cứ. Nghe thấy anh chạy sang phòng mình, anh không kịp trở tay nhảy lại bàn làm việc, nên ngại ngùng đúng giả vờ như đang đọc tài liệu mà dáng đứng hôm nay có hơi lạ. Thư ký Tiêu báo cáo đã thấy bằng chứng chứng minh La Khê vô tội. Anh lập tức cho mở cuộc họp vào ngày mai để giải quyết vụ việc. Hôm sau cuộc họp diễn ra, ông giám đốc đang định đi mời nhân chứng vào thì Trương Mẫn ngăn anh lại, rồi nói ra phân tích của mình chứng minh La Khê vô tội. Sau đó ông giám đốc mời nhân chứng vào. Hắn ta khẳng định chắc chắn là do La Khê bán tài liệu cho mình. Trương Mẫn nghe vậy liền bảo thư ký Tiêu báo cảnh sát vì tội buôn bán tài liệu công ty. Hắn chột dạ liền trách ông giám đốc kia, dọa ông sẽ liều với ông ta nếu ông không bảo đảm an toàn cho anh. Ông giám đốc sợ hãi vội lôi tên kia ra ngoài. Ông chủ tịch thấy chuyện không có gì đáng nói nên muốn giải tán cuộc họp. Luna bất ngờ thắc mắc về chuyện nhà La Khê có một khách sạn nhỏ mà lại đi vào làm ở khu nghỉ dưỡng, khiến mọi người nghi ngờ cô kéo khách của công ty về khách sạn nhà mình, nên cô đành gọi Đào Luân đến giải thích rõ ràng. Đào Luân chạy đến thông não cho mấy ông tai to mặt lớn ngồi đó. Anh ấy trách họ có cả khu nghỉ dưỡng to đùng mà lại đi sợ một cái khách sạn bé tí trở thành đối thủ cạnh tranh. Đào Luân cũng không hiểu tại sao mọi tội lỗi của họ lại đi đổ hết lên đầu của một mình La Khê, rồi sau đó kéo cô đi. Trương Mẫn liền đuổi theo thì Luna thấy vậy cũng bám theo Trương Mẫn để cản anh lại. Anh đuổi đến khuyên La Khê tiếp tục ở lại nhưng Luna không cho. Anh liền quay sang trách cô ta là gì mà đòi quản anh hay người của anh. Cô ta liền lấy thân phận là vợ chưa cưới và là người có ông bố góp nhiều tài sản vào công ty ra để đuổi La Khê đi. Cô đòi đính hôn luôn để không có ai bám giết lấy anh hay công ty này nữa. Đào Luân nghe vậy liền trách là do Trương Mẫn ban đầu một mực bám giết lấy La Khê, chứ không phải La Khê muốn bám lấy Trương Mẫn. Luna nói ra sự thật rằng Đào Luân cũng muốn La Khê nghỉ việc. Anh còn đồng ý nhận xe để giúp cô ta mà giờ lại quay ra trách cô ta làm La Khê bất ngờ. Đào Luân liền trả lại luôn chiếc xe cho Luna. Trương Mẫn còn vẫn xin La Khê ở lại công ty nhưng Luna nhất định không cho. La Khê vẫn quyết định ra đi rồi lấy chiếc xe coi như điều kiện để cô nghỉ việc. Trương Mẫn phát tiết tất cả tức giận lên Luna, cô ta ấm ức trách Trương Mẫn ép cô ta làm tất cả. Nhưng chuyện đó anh ôm cô ta rồi nói lời xin lỗi, sau đó bỏ đi mặc kệ cô ta đứng đó. Hôm sau La Khê đến tìm thư ký Tiêu để cảm ơn anh ta đã tin tưởng và giúp đỡ cô minh oan. Cô còn làm bữa ăn sáng cho anh ta rồi nói lời tạm biệt trước khi rời công ty. Anh ta cũng không nỡ nhưng vẫn bảo cô nên đi thông báo cho Trương Mẫn một câu. Vừa ra khỏi phòng cô đã đụng mặt Trương Mẫn. Anh thấy cô thì vui vẻ bảo cô mau đến phòng kỹ thuật nhận việc. Anh đi vào thấy bữa ăn sáng cô làm để cảm ơn thư ký Tiêu. Anh ghen tức nhận mọi công lao phải là của anh mới đúng, rồi nói thư ký Tiêu mang đồ ăn vào phòng mình. Thư ký Tiêu cũng không dám cãi, cây cú đóng hộp lại rồi nói anh tự đi mà ăn bữa cơm chia tay này đi. Dù sao La Khê cũng nghỉ rồi. Trương Mẫn nghe vậy vội vàng đuổi theo La Khê nhưng cô đã vào thang máy mất. Anh lập tức phóng xuống thang bộ rồi chặn cô lại trong thang máy. Anh hỏi cô tại sao vẫn quyết định rời đi, mà không cho anh cơ hội để cho cô một câu trả lời thỏa đáng. Cô từ đầu đã biết đáp án của anh là công ty Từ Hải, còn đáp án của cô là gia đình. Cả hai đáng lẽ từ đầu không nên gặp gỡ để đỡ phải tiếc nuối. Sau đó cô chúc anh hạnh phúc rồi xin anh hãy buông tha cho mình. Ở bên này cảnh sát nói tìm được bố Đào nên anh ấy chạy ngay ra sở cảnh sát. Cô cảnh sát đưa tờ xét nghiệm ADN cho Đào Luân khiến anh vui mừng. Hôm sau Trương Mẫn dẫn Luna đi xem nhẫn cưới. Cô nhân viên dẻo mỏ liên tục khen ngợi Luna làm cô vui vẻ lấy luôn chiếc nhẫn. Đang định chọn nhẫn đôi thì Trương Mẫn bị bố anh gọi về họp nên anh để cô chọn rồi rời đi. Đào Luân ở nhà nói cho La Khê biết anh ấy sẽ về Mỹ nhận bố ruột và muốn cùng La Khê sang Mỹ với mình. Đào Luân sợ khi mình đi rồi sẽ không gặp được cô nữa nên muốn cô ở cạnh bên mình. Lần này cô đồng ý với anh luôn.
Sau đó Đào Luân đi tìm Trương Mẫn chất vấn anh có gây ra chuyện. Thuê lại khách sạn để đuổi gia đình La Khê đi hay không. Anh liền phủ nhận rồi còn nói muốn giúp họ nhưng phải giấu không cho La Khê biết. Nhưng mà Đào Luân lại không muốn giúp anh nữa. Buổi chiều Đào Luân đi cùng Luna đến nơi tổ chức lễ đính hôn. Anh gấp một ngôi sao giấy rồi đi về. Khi ông chủ tịch đi đến bất ngờ thấy ngôi sao giấy chỉ có con trai ông gấp được liền hỏi danh tính của Đào Luân. Hôm sau trong ngày đính hôn anh bỗng nhớ về những kỷ niệm đẹp cùng La Khê. Trước khi lễ đính hôn bắt đầu diễn ra, Trương Mẫn từ chối đính hôn với Luna cho dù cô ta có níu kéo. Luna bước ra ngoài, cô ta đau buồn thông báo với mọi người rằng mình chia tay với Trương Mẫn. Làm bố cô ta tức giận tột độ, ông ta đến an ủi con gái thì bố mẹ Trương Mẫn cũng chạy đến hỏi có chuyện gì. Ông chủ tịch vẫn cố tạ lỗi với chủ tịch Lưu, ông ta lập tức hủy hợp đồng với Từ Hải. Trương Mẫn chạy đến khách sạn tìm La Khê mà anh cả cô nói không tiết lộ. Anh chạy đi hỏi cô bé bánh bao thì được biết cô sắp đi Mỹ với Đào Luân, nên anh lập tức phóng xe đuổi đến. Anh chạy đến sân bay thì cuối cùng cũng gặp La Khê trước cửa an ninh. Anh ôm cô vào lòng hạnh phúc khi mình đã tới kịp. Cả hai đứng cạnh nhau, anh nói dù cho có phải từ bỏ cả thế giới anh cũng không bao giờ từ bỏ cô. Rồi cả hai ôm nhau hạnh phúc rồi lại lao vào hút bụi với nhau ở cạnh hồ. Sáng hôm sau La Khê tỉnh dậy thấy Trương Mẫn ngồi một mình, cô đi đến ngồi bên cùng anh ngắm cảnh hồ. Cả hai đi về, anh tặng cô cuốn sổ đỏ làm quà nhưng quà to quá cô không nhận nổi, nài nỉ mãi thì cô mới chịu nhận. Rồi anh khuyên cô đi làm lại ở Từ Hải nhưng vì công việc ở nhà thiếu mất Đào Luân nên cô đành ở nhà. Anh cả cô tức giận từ trong nhà đi ra đuổi Trương Mẫn về. Lúc định mắng La Khê thì thấy tay cô cầm cuốn sổ đỏ trong tay, cơ mặt anh giãn ra ngay được. Bên này mẹ ruột Trương Mẫn đến tìm anh, bà trách anh đã hủy hôn với Luna. Anh nghi ngờ hỏi bà là người đã lừa Đào Luân rằng bố mẹ ruột của mình ở Mỹ, làm anh ấy phải chạy sang nước ngoài hay không. Bà cũng không hề phủ nhận, đã vậy còn muốn diệt trừ cả Đào Luân để tránh hậu họa sau này. Ở bên này ông chủ tịch cũng đang điều tra về Đào Luân. Trương Mẫn trở về công ty trình bày ý kiến với hai ông chủ tịch. Anh giải quyết giúp hai ông chủ tịch vấn đề khu đất công cộng mà hai ông không thể giải quyết, với yêu cầu anh phải nhận được quyền thừa kế cùng với chức vị tổng giám đốc, làm ông chủ tịch Lưu cay cú đi về. Bố anh cũng lần đầu tiên vui vẻ khen anh. Tối đó Trương Mẫn về nhà thư ký Tiêu ở, anh hỏi thư ký Tiêu nếu có chuyện phải giấu với người mình yêu thì nên làm thế nào. Anh ta trả lời vu vơ thì càng làm Trương Mẫn thêm rối bời, liền mở chai rượu đắt tiền ra uống. Ở bên Mỹ, Đào Luân ngồi trong phòng thì Luna gọi tới nói anh ấy mau đến sân bay đón cô ta. Đào Luân lúc sau đi đến đánh lạc hướng, anh vệ sĩ bám theo Luna để cho cô ta thừa cơ lẻn đi. Bên này Trương Mẫn trở về gặp ông chủ tịch. Ông cho anh xem hồ sơ của những đối tượng, xem mắt cho anh. Anh thất vọng nói ông lại chứng nào tật nấy đòi giới thiệu anh cho đám tiểu thư nhà giàu. Ông chủ tịch ở nhà lấy chiếc ảnh bông tai hỏi vợ mình. Bà đoán chắc là của mẹ ruột Trương Mẫn vì bà thích loại hoa đó. Ở Mỹ, Luna cũng giúp Đào Luân điều tra ra chiếc hoa tai bên Mỹ là giả. Sau đó anh ấy kể cho cô ta lý do ngày nhỏ Đào Luân mất trí nhớ nên không thể nhớ gì về bố mẹ. Sau đó Luna khuyên anh ấy nên đi xét nghiệm ADN lại với người bố của mình ở Mỹ vì nghi ngờ anh ấy bị lừa. Ở nhà Trương Mẫn, mẹ anh nhận được bức thư nặc danh, nói ông chủ tịch đã vứt bỏ con ruột họ và lấy con riêng của ông thay thế cho Trương Mẫn. Người đó còn gửi cho bà chiếc áo khoác của con trai bà, lại càng khiến bà thêm nghi ngờ. Hôm sau La Khê được Trương Mẫn tặng quà thì cô biết ngay là ý tưởng vớ vẩn của thư ký Tiêu, nghĩ ra là cô giận dỗi. Trương Mẫn ở công ty trách mắng thư ký Tiêu vì anh ta phá hỏng mọi thứ, báo hại khiến An Khê không thèm nghe điện thoại của anh nữa. Anh ta lại bày trò để Trương Mẫn tự tay chuẩn bị cho La Khê món quà để xin lỗi cô. Hôm sau anh đến nhổ rau cho La Khê mà bị thư ký Tiêu ở bên mắng sa sả vào mặt. Thấy La Khê đi đến, thư ký Tiêu ra hiệu khiến anh càng thêm cật lực. Anh còn hủy hết khách của khách sạn để hẹn hò với cô, làm cô càng thêm tức giận. Cô trách anh lúc nhớ mình thì gọi là có mặt mà lúc không nhớ mình thì có đi tìm cũng không thấy đâu. Cô chỉ mong cầu một tình yêu đơn giản mà anh không thể đáp ứng được nên không thèm nói gì với anh nữa. Anh bất lực đứng đó than thân trách phận, đến khi rời đi vẫn còn nghi hoặc không hiểu lý do tại sao mà thành ra như vậy. Sau đó ông anh cả ra khuyên anh nên cưới La Khê thì mới khiến cô hết ghét mình lại được. Ở công ty anh quỳ xuống tập cầu hôn với thư ký Tiêu. Ở trong nhà Trương Mẫn, mẹ anh xem được kết quả xét nghiệm của Trương Mẫn và ông chủ tịch thì suy sụp hoàn toàn. Ở bên này ông chủ tịch được thư ký đưa cho tờ xét nghiệm ADN thì bất ngờ khi biết Đào Luân là đứa con ruột của mình, ông lập tức cho người đi đón anh ấy. Ở khách sạn, La Khê đi lên nhà gỗ thì Trương Mẫn ôm bó hoa đi tới tặng cho cô. Sau đó lấy chiếc nhẫn ra quỳ xuống cầu hôn La Khê. Cô hạnh phúc cười vui vẻ, liền đoán ngay là do anh cả xui khiến. Cô từ chối anh vì cô vẫn chưa được gia đình anh chấp nhận, nên anh tặng chiếc nhẫn coi như vật định tình. Rồi thư ký Tiêu báo cho Trương Mẫn biết mẹ anh bị ngất. Anh lập tức chạy đi đến bệnh viện, bác sĩ thông báo bà đã ổn nhưng bị hôn mê, không biết khi nào mới có thể tỉnh lại. Sau đó ông chủ tịch đến khách sạn tìm Đào Luân vừa mới trở về. Ông gọi anh ra nói chuyện riêng rồi nhận con luôn mà không giấu giếm gì anh, rồi nói anh đến nhà tìm ông. Sau đó ông về bệnh viện nói cho Trương Mẫn biết, rồi còn chất vấn anh có phải người dẫn Đào Luân sang Mỹ hay không. Trương Mẫn không giải thích gì với ông chủ tịch, anh chỉ nói sẽ sắp xếp để bàn giao chức tổng giám đốc của anh cho Đào Luân. Hôm sau La Khê không thấy chiếc nhẫn liền chạy đi tìm cô, nghi ngờ ngay là do Dương Lâm lấy, cô đành thừa nhận luôn, rồi nói vì cô muốn đeo nó mà không tháo ra được nên mới vậy. Mọi người giúp cô ta gỡ mãi mới ra được. Ở bên này Trương Mẫn đi tìm mẹ ruột mình, chất vấn bà đã trở nên cực đoan và thủ đoạn. Trương Mẫn nói anh chỉ muốn trở về làm con người thật của mình.
và hoàn toàn không muốn liên quan gì đến công ty Từ Hải. Bà tức giận tát anh một cái rồi tự nhốt mình trong bếp. Anh cũng chỉ đành nói hết sự thật rằng ông chủ tịch đã biết hết tất cả, khiến bà suy sụp liền muốn lấy con dao để làm hại mình, cũng may mà Trương Mẫn cản kịp. Ở bên này Đào Luân ngồi ở bệnh viện thăm mẹ Trương Mẫn. Ông chủ tịch đi tới nói với anh rằng Đào Luân chính là con trai Trương Mẫn của mình. La Khê ở nhà đang nhìn ngắm chiếc nhẫn của mình thì Trương Mẫn tìm đến. Anh dẫn cô đi dạo thấy anh có vẻ mặt buồn rầu. Cô liền hỏi anh mà anh lại không muốn nhắc đến chuyện đó nữa. Anh bắt cô sau này nhất định phải tin tưởng anh. Sau đó ông chủ tịch dẫn Đào Luân về nhà, nói anh hãy về đây sống. Anh cũng bảo bố mình cứ gọi anh là Đào Luân. Rồi ông bảo anh hãy đến công ty làm việc. Đào Luân đang định từ chối thì Trương Mẫn về cắt ngang câu chuyện. Ông bảo hai anh ngày mai đến văn phòng nói chuyện rồi rời đi. Sau đó Trương Mẫn dẫn Đào Luân lên căn phòng cũ trả lại tất cả những thứ thuộc về anh, kể cả cái tên Trương Mẫn. Đào Luân về khách sạn kể cho La Khê nghe mình là Trương Mẫn, rồi còn nghi ngờ Trương Mẫn cố tình dẫn anh ấy sang Mỹ ngăn cản Đào Luân tìm được bố mẹ ruột mình. Sau đó La Khê đi gặp Trương Mẫn. Cô cũng nói anh nghe rằng mình đã biết tất cả về thân phận của anh và Đào Luân. Tuy vậy nhưng cô vẫn yêu anh mặc dù anh có tên gì thân thế là ai đi nữa. Ở công ty Trương Mẫn báo cáo mình đã chuẩn bị hết tất cả để chuyển giao lại tất cả cho Đào Luân. Ông không cho anh đi nhưng anh đã quyết muốn rời đi với điều kiện chủ tịch và công ty Tứ Hải đừng làm phiền đến La Khê. Sau đó Đào Luân đi vào, ông bảo Trương Mẫn dẫn Đào Luân đi xem công việc, nhưng anh lại từ chối không muốn nhận. Trương Mẫn đã quyết đi nên cũng mong anh có thể nhận lại công việc của mình. Sau đó Đào Luân gặp Luna nói với cô ta biết mình chính là Trương Mẫn, khiến cho Luna nhất thời không thể tin nổi. Anh ấy muốn nhờ Luna giúp mình tìm lại ký ức lúc nhỏ mà bị bố anh gọi về nên anh liền về công ty. Hôm sau La Khê và Đào Luân đi đến thăm mẹ anh. Anh ấy giới thiệu La Khê cho mẹ mình rồi Trương Mẫn cũng đi tới đưa cho mẹ mấy quyển sách. Trương Mẫn giới thiệu cho mẹ biết La Khê là bạn gái anh thì Đào Luân liền tranh giành kéo La Khê lại. Rồi hai anh đấu võ mồm như muốn tranh giành La Khê với nhau. Ra ngoài Trương Mẫn ghen tuông nên La Khê liền an ủi anh rồi nói muốn tìm hiểu tất cả về anh. Rồi hai người vui đùa với nhau để cho Đào Luân đằng sau lại ăn một màn cơm chó. Tối đó Trương Mẫn thu dọn rồi chuyển đến khách sạn của nhà La Khê ở. Ở trong phòng sợ anh không quen với nơi ở mới, nhưng anh lại rất vui vì ở đây có thể ngắm nhìn người mình yêu mỗi ngày khiến anh đã rất mãn nguyện rồi. Đang định tình tứ với nhau thì anh cả cô trèo thang lên cắt ngang rồi đuổi La Khê về phòng ngủ. Ở bên này Đào Luân cùng bố mình ăn cơm, anh hỏi ông về chiếc bông tai của anh, nhưng bố anh lại bảo không phải của mẹ Đào Luân, làm Đào Luân nghi hoặc. Khi nghe Đào Luân kể lại lúc anh có được chiếc bông tai, ông chủ tịch dường như đã hiểu ra điều gì đó nhưng lại không nói ra. Buổi sáng La Khê đang tưới cây thì Trương Mẫn đi tới ôm lấy cô rất tình tứ. Anh cả cô nhìn thấy hết liền ghen tị tách hai người ra rồi anh cả dẫn Trương Mẫn đi chặt trúc làm cho tay anh run rẩy. Khi trở về cầm múc bát canh mà cũng thấy nặng nề đến cầm đũa ăn cơm cũng không nổi. Lúc sau anh hỏi mượn máy là để là phẳng áo sơ mi nhưng ở đây không có. La Khê chỉ có thể sấy nóng ra giúp cho anh mà sấy đến muộn làm rồi vẫn chưa xong. Đến công ty anh bảo thư ký Tiêu dọn lại phòng để Đào Luân đến làm việc, làm anh ta bất ngờ với quyết định của Trương Mẫn. Trong cuộc họp Trương Mẫn giới thiệu Đào Luân cho tất cả nhân viên rồi bắt đầu cuộc họp. Sau đó anh dẫn Đào Luân đến văn phòng làm việc của mình. Sau đó Trương Mẫn ra ghế sofa làm việc để Đào Luân ngồi ở bàn làm việc. Ông cậu Đào Luân đi đến hỏi thăm tình hình làm việc của Đào Luân một chút rồi rời đi. Hôm đó khách sạn nhận khách nhưng thiếu phòng. La Khê liền bảo Dương Lâm dọn phòng của Trương Mẫn để cho khách. Sau khi tan làm Đào Luân về thăm mọi người ở hotel. Anh tìm đến La Khê để tâm sự. Anh tìm được bố mẹ rồi mà vẫn không cảm nhận được hơi ấm gia đình. Anh nghi hoặc không biết liệu ở đó có phải là nhà hay không. La Khê cũng an ủi anh dù cho có chuyện gì xảy ra thì ở đây vẫn sẽ luôn là nhà của anh ấy. Đào Luân tự trách bản thân vì anh cảm thấy sự xuất hiện của mình đang lấy đi hết tất cả của Trương Mẫn. Trương Mẫn đã làm rất nhiều cho công ty mà Đào Luân lại bất chợt đi đến để lấy đi tất cả. La Khê lại an ủi anh chuyện này không hề liên quan đến Đào Luân, mà là số phận của mỗi người đã định sẵn sàng. Hôm sau ở khách sạn anh cả khuyên La Khê nên nghĩ lại về Đào Luân, bởi vì anh ấy là người ân cần tốt bụng và trên tất cả lại bất chợt thành đại gia nữa. Anh cả liền chê Trương Mẫn vẻ ngoài lạnh như băng. Không phải vì trước kia anh giàu có và còn giúp đỡ mọi người rất nhiều thì anh cả cũng không thích anh. Sau một hồi giảng giải để cô từ bỏ Trương Mẫn mà cô nào đâu có chịu nghe. Anh cả chỉ có thể nhắc La Khê đừng để anh cả phải lo lắng. Sau đó La Khê mang dầu thơm đến cho Trương Mẫn đang ngủ. Anh ôm cô vào lòng rồi bảo cô cùng mình về Pháp để tiếp quản trang trại rượu của gia đình. Cô liền đồng ý luôn rồi hai người ôm nhau ngủ tiếp. Đào Luân ở bên này xem Luna tập đấm bốc rồi cùng cô ta đi về. Bất ngờ mắt cô ta có bụi anh liền thổi cho cô. Thì bị bố Luna tưởng hai người đang hút bụi cho nhau nên ông chạy đến ngăn cản. Sau đó chào hỏi mấy câu rồi lôi cô về. Sau khi đi về công ty Đào Luân ngồi làm việc. Rồi thư ký Tiêu báo cáo lịch trình cho anh làm Đào Luân khóc than kêu Trương Mẫn. Rồi anh làm việc tới tận tối còn chưa xong nổi. Ở bệnh viện có một người lạ mặt đến hỏi mẹ ruột Trương Mẫn về việc bà và ông chủ tịch đã thông đồng thay thế Trương Mẫn thật bằng con trai bà. Cô ta chất vấn chính bà là người dẫn Trương Mẫn thật đi làm. Bà hoảng loạn đến phát điên gọi y tá đến đuổi người phụ nữ về. Đến ngày tổ chức sự kiện thư ký Tiêu đành gọi cầu cứu Trương Mẫn đến. Vì nhà thiết kế không hài lòng với hoa của công ty chọn nên muốn hủy sự kiện. Đào Luân đi tới cũng biết rõ tình hình. Lúc sau Trương Luân đi tới nói với nhà thiết kế nếu anh hủy sự kiện thì sẽ kiện anh ta ra tòa. Nhà thiết kế cũng không vừa mà hẹn gặp lại anh ở tòa luôn.
Đào Luân liền nói hãy để nhà thiết kế nói ra ý tưởng của mình để công ty có thể đáp ứng anh. Nhà thiết kế nói ra ý tưởng lấy quần áo cũ và giấy tái chế, hai anh liền nghĩ ngay đến La Khê. Trương Mẫn liền gọi cho cô đến để thiết kế. Sau đó nhà thiết kế cũng rất hài lòng với ý tưởng của La Khê. Ở bên này thư ký Tiêu dẫn La Khê đến căn phòng Trương Mẫn chuẩn bị đồ cho cô thay rồi gửi cả thư cho cô nữa. Sau đó cô xuất hiện dạng người trước mặt Trương Mẫn rồi anh dẫn cô đến buổi sự kiện. Bất ngờ trên màn hình xuất hiện đoạn ghi âm của mẹ Trương Mẫn. Thú nhận bà và ông chủ tịch là bố mẹ ruột của Trương Mẫn làm cả hội trường chấn động. Anh kéo cô đi xem mẹ ruột mình thế nào mà cô nhất thời không tin nổi sự thật, nên muốn anh giải thích rõ ràng anh đang lo lắng cho mẹ mình, nên hoàn toàn không có thời gian giải thích cho cô. Đang định kéo La Khê đi thì Đào Luân đến cản rồi mắng anh là kẻ lừa đảo đã cướp tất cả của anh. Hai anh định lao vào phang nhau thì La Khê chắn trước Trương Mẫn nên hai anh không làm gì được. Thư ký Tiêu vội chạy đến kéo Trương Mẫn đi nhưng cô do dự nên đã không cùng anh đi. Ở bệnh viện mẹ Đào Luân cũng đang nguy kịch. Ông chủ tịch muốn ký cam kết để bà có thể phẫu thuật, thì Đào Luân ngăn lại trách ông lấy tư cách gì mà quyết định, nhưng ông vẫn phải ký để cứu vợ mình cuộc phẫu thuật thành công. Ông chủ tịch định vào thăm thì Đào Luân cản lại trách ông đã vứt bỏ mình. Anh quyết sẽ không tha thứ cho bố mình vì chuyện năm đó. La Khê về nhà đọc bức thư từ biệt của Trương Mẫn mà đau lòng rơi nước mắt. Trở về công ty, ông cậu Đào Luân đến gặp anh nói tuy rằng anh đã là người thừa kế, nhưng còn trẻ nên nếu ông được làm chủ tịch ông sẽ thay anh nắm quyền 2 năm rồi sẽ trả lại cậu. Trong cuộc bầu cử chủ tịch, Đào Luân thành công lên nhận chức chủ tịch, khiến cho ông cậu anh cay cú vì vụt mất cơ hội trong tay. Mẹ Đào Luân cuối cùng cũng đã tỉnh lại khiến ông Trương rất vui mừng. Lập tức gọi thông báo cho Đào Luân trở về bệnh viện gấp. Bên này hotel Trương Mẫn và thư ký đang trao đổi với gia đình La Khê về dự án hotel khách đến như về. Vì hotel của họ đạt đủ tiêu chí sẽ có thể phát triển trong tương lai. Vấn đề bây giờ là phải đổi một cái tên thật sang xịn mịn cho khách sạn để hợp với phong thủy. Đang nói chuyện thì Trương Mẫn nhận được điện thoại của bố gọi về bệnh viện. Đào Luân tới phòng bệnh thì nghe được những lời tâm sự từ đáy lòng của bố. Ông đã chấp nhận anh và còn ủng hộ anh phát triển trên con đường sự nghiệp, vì anh đã phải sống thiệt thòi nhiều năm qua. Cùng lúc đó Trương Mẫn cũng tới và cả ba người đã xảy ra một cuộc cãi vã. Cũng bởi nỗi căm hận bị bỏ rơi suốt nhiều năm qua mà Đào Luân không thể chấp nhận gia đình này. Anh coi thứ tình cảm ấy là giả tạo và buông ra rất nhiều lời cay nghiệt. Không những thế còn trách Trương Mẫn không những lấy tiền tài danh phận, mà còn lấy cả tình cảm của La Khê dành cho anh ta. Hai anh em bắt đầu nổi giận định lao vào hơn thua, thì ông bố đã can ngăn vì không muốn thấy cảnh huynh đệ tương tàn. Đào Luân bắt đầu quay sang trách móc bố mình vì ông mà mọi chuyện thành ra như này và làm mẹ anh không thể tỉnh lại. Sau đó mắng chửi rồi đuổi hai bố con Trương Mẫn ra ngoài. Sau đó ông cậu đều lại gặp riêng Đào Luân để bàn một kế hoạch khác liên quan đến dự án khách sạn. Nhằm hãm hại bố con Trương Mẫn, Đào Luân chỉ cần làm theo chỉ dẫn của lão ta, còn lại lão sẽ lo liệu mọi việc. Tuy nhiên vì hotel Hội An từng là nhà của Đào Luân nên anh không đồng ý làm điều này, khiến ông cậu rất thất vọng. Trên đường trở về, Luna biết bản thân chỉ là một quân cờ, và dù có như thế nào cũng không thể có được tình cảm của Đào Luân nên cô rất đau lòng. Đào Luân cố an ủi cô nhưng tâm trạng Luna cũng không thể nào khá hơn, nên Đào Luân xuống xe để Luna đi về một mình. Luna ngồi một mình một góc khóc như một đứa trẻ, nhưng người bố đã ân cần đến bên để an ủi và động viên con gái. Sáng hôm sau, La Khê và Trương Mẫn tới thăm bà viện trưởng đã từng nuôi dạy Trương Mẫn. Họ hỏi về những kỷ niệm khi xưa và được bà chia sẻ rất nhiều, nhất là câu chuyện của Đào Luân. Bên này tập đoàn Tứ Hải mở ra một buổi họp cho các kế hoạch phát triển công ty, do chính Đào Luân phụ trách với cương vị giám đốc. Anh ta bóc phốt một cổ đông không minh bạch trong chuyện cổ phần làm ông ta dỗi bỏ về luôn. Tiếp đó Đào Luân giới thiệu về một dự án mới tên Phượng Hoàng nhằm muốn liên kết với tập đoàn Bách Khoa, tối ưu hóa phần vốn xây dựng khách sạn để thu hút được nhiều nguồn đầu tư từ khách hàng. Chủ tịch Lưu của Bách Khoa rất hài lòng với dự án này và dành lời khen cho Đào Luân trước khi ra về. Như vậy là anh ta đã chiếm được sự hậu thuẫn của Chủ tịch Lưu và đánh bay được Trương Mẫn trên con đường trả thù. Chủ tịch Trương khi xem bản kế hoạch dự án Phượng Hoàng của Đào Luân thì khá lo lắng. Bên này khách sạn của anh em La Khê bất ngờ nhận được giấy báo ngưng hoạt động kinh doanh. Cả nhà cùng ngồi lại buồn bã tìm phương hướng giải quyết. Mọi người muốn La Khê tới tìm Đào Luân để nhờ sự giúp đỡ, nhưng văn kiện này không phải do tập đoàn Từ Hải gửi nên Đào Luân chắc cũng không thể giúp được gì. Nhưng La Khê hứa sẽ tìm ra cách giải quyết giúp mọi người. Sáng hôm sau, tập đoàn Tứ Hải và Bách Khoa tổ chức một cuộc họp báo ra mắt kế hoạch Phượng Hoàng. Khi Đào Luân đang phát biểu về ý nghĩa của cái tên Phượng Hoàng thì La Khê đi tới cắt ngang, tố cáo Đào Luân vì mục đích cá nhân mà làm hại hotel của gia đình cô. Trước mặt các phóng viên, La Khê chửi khá hăng nên nhân viên bảo vệ phải lôi cô ra ngoài. Sau đó cô gặp riêng Đào Luân để chất vấn. Nhưng quyết định ngừng kinh doanh khách sạn kia không phải là do Đào Luân đưa ra, mà đã có kẻ khác đứng sau giật dây. Tuy anh không phải người tốt gì nhưng cũng không bao giờ làm điều gì tổn hại đến người thân, cũng như khách sạn nơi đã từng là nhà của anh. Phía bên này Trương Mẫn trở về nhà hỏi bố mình về một người bí ẩn đã cố hãm hại gia đình họ. Vì sau nhiều bước điều tra anh phát hiện Đào Luân hồi nhỏ không phải đi lạc tới viện Phúc Lợi, mà đã có người bắt cóc và đưa cậu ta tới đó. Ông Trương nhớ lại năm xưa đã từng có người cố ý hãm hại họ và gửi lời đe dọa nhưng lại không thể biết hắn ta là ai. Chuyển cảnh tối hôm đó, các thành viên hotel ăn bữa cơm cuối cùng trước khi đóng cửa toàn bộ. Lúc này Đào Luân cũng hoan hỉ tới thăm nhưng lại không được một ai chào đón. Anh bị coi là kẻ vong ơn bội nghĩa, vì mọi người cho rằng chính anh là người đưa ra quyết định đóng cửa khách sạn của bọn họ.
Mọi người trách mắng Đào Luân trong khi anh cố gắng giải thích và hứa sẽ sắp xếp ổn thỏa việc này. Nhưng giờ đây nụ cười đã tắt và niềm tin đã mất nên chẳng một ai tin anh nữa. Đào Luân buồn bã trở về nhà với một đống tâm trạng hỗn độn. Anh nhắn tin tâm sự với Luna và được cô an ủi. Anh cũng hẹn Luna gặp mặt lần cuối trước khi cô rời đi. Nhưng ngay sáng hôm sau Luna đã một mình tới sân bay và đến sống ở nơi khác. Đào Luân trên đường mới nhớ ra lời hẹn với Luna thì tức tốc tới sân bay. Nhưng thật buồn là lúc này Luna đã lên máy bay nên không thể nghe điện của Đào Luân. Ngồi trên máy bay Luna buồn bã nhớ lại những kỷ niệm với Đào Luân. Nhưng sự thật chia xa buộc cô phải chấp nhận và chờ tới thời điểm tình duyên của hai người nở rộ. Bên này khách sạn cả nhà chia tay anh hai để anh tới miền đất mới phát triển tài năng âm nhạc của mình. Cùng lúc đó Trương Mẫn nhận được thông báo rằng kẻ đứng sau giật dây toàn bộ việc này chính là ông cậu Ngô Thiên Vĩ của anh. Trong một phòng bí mật, Đào Luân hẹn gặp cậu mình chất vấn ông ta về quyết định đóng cửa khách sạn Phúc Lợi. Anh ta muốn trả thù những người làm hại mẹ mình nhưng không muốn những người vô tội xung quanh phải vạ lây. Ông cậu thì tức giận khi bị anh chất vấn và còn một mực phủ nhận việc máu mủ sẽ không làm hại nhau, đúng là một con rắn độc mà. Đào Mẫn chạy ra ngoài vô tình đi đến khu công viên mà trước đây anh từng bị lạc mẹ. Những ký ức chợt hiện về làm anh nhớ ra lý do mình bị lạc mẹ là do có người cố ý bắt anh đi. Đúng lúc đó ông cậu Ngô Thiên Vĩ lái xe tới. Đào Luân nhận ra gương mặt của kẻ hãm hại mình 20 năm trước chính ông cậu đây. Đào Luân tức giận túm cổ ông cậu, hắn chột dạ mà bỏ chạy trên đường cao tốc. Đúng lúc đó Trương Mẫn đi ngang qua thấy vậy liền xuống xe đuổi theo. Trong lúc nguy hiểm anh đã lấy thân mình chắn một chiếc xe lao tới cho ông cậu. Hậu quả là Trương Mẫn đã bị thương nặng. Sau một hồi phẫu thuật thì bác sĩ thông báo anh đã qua tình trạng nguy hiểm. Vẫn phải phẫu thuật và hồi sức tích cực nhưng không quá nguy hiểm. Còn ông cậu kia thì chỉ xước sát nhẹ, không cần lo lắng. Lúc này ông Trương và Đào Luân mới nhẹ lòng. Ngô Thiên Vĩ sau lần này đã thấy hối hận vì những gì mình gây ra, nên ân hận và gửi lời xin lỗi chân thành tới ông Trương và mọi người. Sau đó ông ta tới phòng bệnh của chị gái nói ra những lời thú tội và dập đầu xin lỗi vì tội ác mình gây ra. La Khê nhận được tin Trương Mẫn bị tai nạn thì lập tức tới bệnh viện. Thấy cô lo lắng cho Trương Mẫn như vậy, Đào Luân cũng chấp nhận sự thật rằng bản thân sẽ không bao giờ có được tình cảm của La Khê, chấp nhận làm bạn bè tốt của nhau từ nay về sau. La Khê tới bên Trương Mẫn nói ra những lời lo lắng, sau đó trao cho anh một nụ hôn. Quả nhiên tình yêu là phương thuốc thần kỳ, đã giúp Trương Mẫn tỉnh lại khiến La Khê rất vui. Bên này phòng bệnh, ông Trương cũng thổ lộ lòng mình với vợ, thứ tình cảm mà ông che giấu suốt nhiều năm qua vì bản thân đã quá ích kỷ. Ông đeo lên tay vợ chiếc nhẫn cầu hôn và mong chờ ngày bà tỉnh lại để sống hạnh phúc bên ông. Chuyển cảnh anh hai sau một thời gian phát triển sự nghiệp ca hát thì cũng đã có được một số thành công nhất định, được nhiều người ủng hộ. Các thành viên trong gia đình theo dõi qua livestream thì cũng rất vui mừng cho anh. Trương Mẫn xuất viện và quyết định ở lại khách sạn Phúc Lợi để dưỡng bệnh. Bên này Đào Luân ngắm sao và gọi điện cho Luna, cô thì đang ở trên Nam Cực ngắm giải cực quang. Anh đã thổ lộ lòng mình với Luna khiến cô vô cùng xúc động. Khách sạn Phúc Lợi đã trở lại hoạt động và được các thành viên đổi tên. Thành công đây cũng coi như là đổi vận và bắt đầu bước vào giai đoạn phát triển cho khách sạn. Trương Mẫn và La Khê cùng nhau phát triển quy mô hầm ủ rượu vươn tầm quốc tế. Vậy là họ sống hạnh phúc với nhau kể từ đó. Được rồi, bộ phim đến đây là kết thúc. Các bạn bỏ ra 3 giây đăng ký kênh để ủng hộ chúng mình nha. Cảm ơn các bạn đã đón xem kênh của chúng mình. Hẹn gặp lại mọi người trong bộ phim tiếp theo. Ok, phần review phim của ngày hôm nay đến đây là hết rồi. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn ở những tập tiếp theo.